đã trình bày rất là chi tiết. Trong phần cuối video thì cũng đã trình bày các bạn về thay vì sử dụng Fast Web Service một cách tạo nhanh thì chúng ta sẽ tự build ra một cái service cung cấp dữ liệu cho Fast Web bằng cách sử dụng tool là iWeb Service. Thì các bạn chỉ cần add vào như một Xin chào các bạn đã đến với kênh video của AT Ekada Lab, series chuyên đề đào tạo AT Ekada. Trong video ngày hôm nay, mình xin được hướng dẫn các bạn về một tính năng mới trong AT Ekada phiên bản 3.0, đó là Fast Web. Đây là một tính năng gói phần mềm cho phép xây dựng một dự án Ekada Web một cách nhanh chóng, không cần phải code, không cần công cụ lập trình, mà chúng ta sẽ thiết kế trực tiếp trên giao diện phần mềm Fast Web Designer. Nội dung video hôm nay của chúng ta gồm có 3 phần. Ở phần đầu tiên, cài đặt Fast Web. Để có thể sử dụng được tính năng Fast Web, các bạn cần tiến hành cài gói AT Ekada phiên bản 3.0. Các bạn có thể cài gói này ở trên trang chủ atekada.com.vn. Phiên bản 3.0 này được chia làm hai gói cài, đó là phiên bản Community Free và phiên bản Professional. Thì tính năng Fast Web này thì xuất hiện ở cả trong hai gói cài. Tính năng Fast Web sẽ có bao gồm 3 gói cài con, đó là Fast Web Designer, là phần mềm cung cấp cho chúng ta một giao diện trực quan để thiết kế được các phần tử, đối tượng, component web trên giao diện của phần mềm mà chúng ta không cần phải code và cũng không cần phải sử dụng thông qua một cái công cụ ngôn ngữ lập trình nào. Thì nền tảng của AT Ekada thì để có thể thực hiện tính năng real time thì chúng ta bắt buộc phải có WinForm và cung cấp được data real time cho các ứng dụng web của chúng ta. Thì để thay vì phải sử dụng build một cái dự án AT Ekada WinForm từ đầu thì gói cài Fast Web Service sẽ cung cấp cho chúng ta một tính năng nhanh, tạo một cái dự án WinForm nhanh. Nó sẽ cung cấp cho chúng ta những tính năng cơ bản nhất của một dự án Ekada, đó là real time, kết nối dữ liệu tới AT Driver Server, OBS Server hoặc kết nối trực tiếp thiết bị, cung cấp dữ liệu real time. Rồi thực hiện những tính năng như là Data Logger hoặc Lem Logger, và quan trọng nhất đó chính là cung cấp service cho ứng dụng Fast Web của chúng ta. Bên cạnh hai phần mềm chính trên thì trong gói cài AT Ekada phiên bản 3.0 còn tích hợp thêm một gói là Fast Web Sample, là cung cấp cho chúng ta một ví dụ mẫu về cách tạo một cái dự án Fast Web. Ở nội dung thứ hai thì chúng ta sẽ đi qua một cái ví dụ minh họa. Này thì chúng ta sẽ thực hiện dựa trên gói cài Fast Web Sample. Trong gói cài Fast Web Sample sẽ cung cấp cho chúng ta một cấu hình, đó là các AT Driver File. Thì từ các AT Driver File này chúng ta sẽ tiến hành cấu hình AT Driver Server kết nối tới các thiết bị. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng Driver Simulator để tạo ra dữ liệu mô phỏng. Gói cài Fast Web Sample còn cung cấp cho chúng ta một database mẫu để thực hiện, có thể chúng ta sẽ tạo ra nhanh được một cái ứng dụng mà không cần phải tạo ra các database từ đầu. Sau khi đã cấu hình xong AT Driver Server, tạo ra dữ liệu mô phỏng import database thì chúng ta sẽ tiến hành chạy Fast Web Service để cung cấp được dữ liệu real time cho Fast Web của chúng ta. Sau khi đã hoàn thành xong bước chuẩn bị này thì chúng ta sẽ mở file Fast Web Sample, tiến hành cấu hình và cuối cùng chính là run web chạy lên. Thì ở gói cài Fast Web Sample này là một gói cài để cung cấp cho chúng ta đầy đủ các tính năng, đầy đủ các file cấu hình. Các bạn chỉ cần giải nén ra mà sau đó sử dụng và có thể chạy được ngay. Thì đây là một cái ví dụ minh họa đã có sẵn của chúng ta. Trong nội dung thứ ba thì chúng ta sẽ đi qua các phần hướng dẫn chi tiết. Thì trong phần này thì chúng ta sẽ đi sâu vào kiến trúc xây dựng của Fast Web. Chúng ta sẽ tìm hiểu về kiến trúc đối tượng của tính năng này. Chúng ta sẽ tìm hiểu về các đối tượng là App, View, Route và Component. Thì đây là 5 đối tượng nền tảng xây dựng nền Fast Web của chúng ta. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm một số tính năng nâng cao hỗ trợ trong quá trình thiết kế dự án web của chúng ta. Đó là Grid System. Đây là một tính năng mà cho phép chúng ta phân chia được layout ở trên giao diện web. Chúng ta sẽ chia ra bao nhiêu hàng, mỗi hàng có bao nhiêu cột. Tìm hiểu thêm về tính năng Icon Form and Welcome.
Thì đây là một cái bộ tính năng, bộ thư viện cung cấp cho chúng ta các icon, giúp chúng ta đa dạng trực quan hơn khi hiển thị các đối tượng ở trên trường web. Sau đó chúng ta sẽ đi sâu vào cái phần nội dung chính là giới thiệu về các công năng, các tool được tích hợp sẵn trong gói cài FastWeb phiên bản 1.0 của chúng ta. Thì trong phiên bản FastWeb 1.0 chúng ta là có sẵn 8 tool cơ bản. Thì các tool này đã đáp ứng được những nhu cầu cơ bản nhất của chúng ta trong việc xây dựng một cái ứng dụng Ekada Web. Sau khi đi sâu vào việc hướng dẫn chi tiết sử dụng các component trong gói cài FastWeb thì chúng ta sẽ tiến hành là publish dự án và chạy dự án thực sự. Bước chuẩn bị đầu tiên để có thể sử dụng tính năng FastWeb, các bạn cần truy cập vào trang chủ atekada.com, sau đó tiến hành download Atekada phiên bản 3.0. Atekada phiên bản 3.0 sẽ gồm có hai gói cài là Community Free và Professional. Tính năng FastWeb được tích hợp sẵn ở cả trong hai gói cài này. So với phiên bản Community Free thì phiên bản Professional sẽ bổ sung thêm một số tính năng nâng cao như ILM Tool, iEnergy Tool, iLink Tool và iFTP Tool. Ở đây mình sẽ cài gói là Professional. Gói cài của chúng ta cũng là khá là nặng nên ở đây mình đã download sẵn gói cài chúng ta ở đây. Gói cài được tải về, được đóng nén dưới dạng là file zip. Các bạn tiến hành giải nén ra. Sau khi giải nén, chúng ta sẽ tiến hành chạy cái file cài này lên. Có một lưu ý, các bạn nên chạy ở chế độ admin để tránh bị Windows chặn một số dịch vụ chạy ngầm trong quá trình cài đặt của chúng ta. Chúng ta bấm OK và tiến hành cài đặt gói Atekada Nest Ekada Solution phiên bản 3.0 Professional. Sau khi cài xong gói core Atekada 3.0, chúng ta sẽ cài tiếp là Resource Installation Manager. Đây là một phần mềm quản lý các gói cài tích hợp trong Atekada 3.0. Chúng ta sẽ chạy lên. Professional Atekada 3.0 là có rất là nhiều gói cài. Ở đây thì trong nội dung video hôm nay chúng ta là về tìm hiểu về FastWeb, nên mình sẽ chỉ cài những cái phần mềm, những tính năng nào hỗ trợ cho chúng ta trong số video này. Đầu tiên là ATDriver Server. Chúng ta sẽ sử dụng internal memory trên ATDriver Server để mô phỏng. Chúng ta sẽ tạo các tag internal ở trên ATDriver Server để có thể tạo ra được các dữ liệu mô phỏng như là hình sin, hình rem, hình vuông. Chúng ta sẽ cài tiếp gói là Driver Simulator. Để cung cấp được dữ liệu real time kết nối tới Atekada Server, cung cấp service cho web FastWeb của chúng ta. Để một tính năng làm nhanh mà không cần phải build một cái dự án nguyên form từ đầu thì chúng ta sẽ cài tiếp là FastWeb Service. Để cung cấp được các gói thư viện example như là các file cấu hình, các tác file kết nối, chúng ta sẽ cài gói là FastWeb Example. Và cuối cùng, để có thể thực hiện việc thiết kế giao diện một cách trực quan, chúng ta sẽ cài gói là FastWeb Designer, cung cấp cho chúng ta một cái giao diện, một cái công cụ nhanh chóng mà không cần phải code, không cần phải sử dụng mở một phần mềm công cụ lập trình nào, mà chúng ta sẽ thiết kế trực tiếp ngay trên giao diện của FastWeb Designer.
Để các bạn có một góc nhìn trực quan hơn về Fastweb thì mình sẽ tiến hành chạy Fastweb Ensemble mà chúng ta vừa cài đặt xong. Các bạn truy cập vào C, Program File, AT Pro. Thì Fastweb Ensemble chúng ta sẽ nằm trong thư mục là AT Ensemble. Trong đây thì sẽ có tất cả là 4 file. Đầu tiên là AT Driver File, sẽ cung cấp cho các bạn một cái file cấu hình trên AT Driver Server sử dụng internal memory. Ở đây chúng ta đã có sẵn một cái file txt internal memory, là file chứa các dữ liệu ban đầu, là giá trị ban đầu của các tag mà chúng ta tạo ra để mô phỏng. Config file thì đây chính là cái file thiết kế trên Fastweb Designer của chúng ta. Database, đây là file database được backup. Lát nữa chúng ta sẽ import vào trong database. File, đây là các file sẽ liên kết nối lên phần mềm AT Exadata chúng ta. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ tiến hành backup database trước. Ở đây thì mình sẽ có sử dụng là MySQL. MySQL được cài sẵn trên máy tính của mình. Khi các bạn tiến hành cài đặt, nếu như trên máy của bạn chưa có phần mềm MySQL thì các bạn có thể tiến hành cài đặt. Gói phần mềm cài của MySQL cũng được tích hợp sẵn trong gói cài của AT Exadata. Khi các bạn mở Resource Installation Manager lên thì cũng sẽ có đường dẫn để chúng ta tiến hành cài MySQL. Ở đây thì mình chưa có database hết. Chúng ta sẽ tiến hành backup database vào. Để có thể backup một cái database từ bên ngoài vào thì các bạn có thể sử dụng một cái phần mềm được tích hợp trong gói cài của AT Exadata. Đó là phần mềm MySQL Backup Restore. Chúng ta sẽ import vào. Chúng ta sẽ đặt tên database là AT Exadata. Đường dẫn path. Đường dẫn này là sẽ trỏ tới gói Ensemble của chúng ta. Password Ensemble database. Chúng ta tiến hành restore. Và kiểm tra lại nhé. Vậy là lúc này một cái database có tên là AT Exadata là được import vào chúng ta. Trong này thì đã có sẵn tạo ra các bảng table mẫu gồm có Elem log là các sự kiện được log vào, Elem setting cấu hình sự kiện, data log bảng dữ liệu data, và user account là một cái table user. Thì đây là một kiến trúc cơ bản trên database của AT Exadata. Có table Elem log, table Elem setting, data log, user account. Sau khi import xong database thì mình sẽ tiến hành chạy các file mô phỏng, dữ liệu mô phỏng dựa trên internal tag. Các bạn vào lại file cài. Chúng ta sẽ copy các file này. Rồi, internal memory đặt ở bên ngoài. Các bạn tạo ra một cái folder có tên là internal memory. Sau đó chúng ta sẽ copy cái file txt là cái file chứa cái giá trị mặc định ban đầu của các internal tag. Sau đó tiến hành chạy AT Driver Server. Chúng ta sẽ mở cái dự án Fastweb Ensemble. Lúc này thì khi load lên thì các tag internal của chúng ta được tạo ra và đã load các giá trị ban đầu từ file txt trong folder internal memory. Sẽ tiến hành mở iTag Builder để kết nối tới AT Server. Tag file của chúng ta đã có sẵn trong thư mục, cũng đã có sẵn trong thư mục Fastweb Ensemble. Dữ liệu kết nối thành công. Các bạn tiến hành đăng ký register.
chúng ta sẽ chạy dữ liệu mô phỏng nhé. Chúng ta có các tag là status 1, status 2, status 3, status 4. Thì đây là các tag là digital. Ngoài ra còn có các tag là value 1, value 2 và value 4 là các tag analog. Ở đây mình sẽ cho tín hiệu mô phỏng là các tag từ value 1 cho đến value 4. Dữ liệu sin, vuông và rem. Tiến hành run. Lúc này là dữ liệu để được mô phỏng ở trên AT-Driver server của chúng ta đây. Sau đó các bạn tiến hành chạy gói Fast Web Service, phần mềm Fast Web Service. Đây là một phần mềm WinForm tạo sẵn, cung cấp các tính năng như là Data Logger, Logger, Alarm Setting. Và quan trọng nhất là cung cấp cho chúng ta một cái service để kết nối real time dữ liệu, cung cấp dữ liệu cho Fast Web của chúng ta. Ở đây service của chúng ta sẽ chạy ở địa chỉ localhost port là 8010. Các bạn check vào active, update. Cái tính năng Fast Web của chúng ta, Fast Web Service của chúng ta thì sẽ được chạy ngầm, rất là khó tắt. Các bạn thấy khi chúng ta nhấn X thì form mình được tạo đây. Chỉ khi nào các bạn nhấn vào Exit thì nó mới tắt hoàn toàn. Tính năng này thì cũng tương tự giống như AT-Driver server của chúng ta vậy. Khi tắt thì nó sẽ chạy ngầm ở trong thanh taskbar. Chúng ta đặt dựa trên AT-Driver server và Driver Simulator, sử dụng Fast Web Service để cung cấp dữ liệu real time. Rồi chúng ta sẽ chạy phần mềm Fast Web Designer để thiết kế. Khi chạy phần mềm thì các bạn cũng nên lưu ý là chạy quyền run admin để tránh bị video chặn. Do cái file cài của chúng ta là được đặt trong ổ C, là cái ổ hệ thống, nên rất hay xảy ra tình trạng là bị chặn khi mà có phần mềm lạ truy cập. Các bạn sẽ mở gói cài. Folder config đây, đã có sẵn cho chúng ta đấy. Tạo xong thì mình sẽ tiến hành là register, đăng ký dự án. Hình thức cũng khá tương tự như các bạn đăng ký dự án trên iTab Builder. Sau đó chúng ta sẽ publish dự án. Theo quy trình chuẩn thì các bạn sẽ vào trong folder Fast Web Designer, có một thư mục là template, thì các bạn copy nguyên thư mục này. Chúng ta sẽ copy thư mục này bỏ vào trong ổ C Interbub www root. Thì đây là cái folder là public, là cái folder mà chúng ta chuyên dành để chúng ta public các dự án web. Các bạn sẽ copy cái folder template ở AT Pro, AT Ekada, Fast Web Designer template. Các bạn sẽ copy nguyên thư mục template đó bỏ vào trong thư mục là ổ C Interbub www root. Các file cấu hình như AT-Driver file, cấu hình tắt file trên iTab Builder, đóng gói sẵn trong gói cài là Fast Web Example. Các bạn khi tải gói cài về thì đã có sẵn tất cả luôn, bao gồm cả luôn database. Các bạn cũng lưu ý rằng là để có thể dự án Fast Web của chúng ta chạy được thì các bạn cũng phải lưu ý cái bước là cần phải import database vào nhé. Bởi vì ở chế độ mặc định của Fast Web thì sẽ có một chính chức năng là login. Thì để có thể chức năng thực hiện login được thì chúng ta phần mềm sẽ trỏ tới database để có thể xác thực xem là tài khoản này có đúng là cái user hay không. Nếu như không có database hoặc là cái tài khoản sai thì các bạn không thể nào truy cập
vào trong cái giao diện thiết kế của chúng ta được, sẽ bị chặn ngay ở trang login. Rồi, sau khi copy thư mục template vào trong folder này xong thì các bạn sẽ mở IIS lên. Đây là cái phần mềm web server tích hợp sẵn trên Win chúng ta. Các bạn sẽ tiến hành convert, chọn là 4.5, nhấn OK. Sau đó các bạn có thể mở trình duyệt lên. Chúng ta truy cập vào địa chỉ là localhost template. Localhost chính là cái địa chỉ IP trên máy này. Khi các bạn host trên một máy khác thì cái địa chỉ localhost này các bạn có thể thay bằng một địa chỉ IP mà máy phần dự án chúng ta được host trên đó. Đây chính là cái địa chỉ IP của web server. Template thì khi các bạn bỏ vào trong thư mục www root thì cái địa chỉ template này chính là cái tên của cái folder mà các bạn vừa tạo ra. Đây, folder mình vừa đặt tên là template. Thì ở đây cái dự án, cái đường link của chúng ta sẽ là địa chỉ IP xuyệt. Cái đường link khác là template. Rồi, chúng ta nhấn Enter để truy cập vào cái trang. Phần example này thì mình cũng trình bày đã luôn là trình tự các bước trong quá trình mà thiết kế một dự án phát web cho các bạn rồi. Từ những bước ban đầu như là thiết kế tác file ở trên AT Driver Server, tạo ra dữ liệu mô phỏng. Trong thực tế thì thay vì dữ liệu mô phỏng các bạn có thể kết nối thì chúng ta sẽ kết nối trực tiếp tới các thiết bị để thu thập dữ liệu thực. Rồi sau đó thay vì sử dụng Fastweb Service thì chúng ta sẽ thiết kế một cái dự án WinForm hoàn chỉnh. Rồi thay vì ở đây thì chúng ta sử dụng một cái file cấu hình có sẵn thì các bạn sẽ dùng phần mềm Fastweb Designer để có thể tự thiết kế ra một trang web dành riêng cho mình. Thì cái phần thiết kế này thì trong phần tiếp theo của video thì mình sẽ trình bày chi tiết. Rồi, quay lại trở lại nội dung chúng ta. Thì sau khi các bạn truy cập theo cái đường link này trên trình duyệt browser chúng ta thì nó sẽ dẫn các bạn vào trang login. Thì đây chính là cái giao diện mặc định của gói cài Fastweb trong ATECADA 3.0, gồm có hình ảnh và các title và description. Thì tất cả những thông tin này các bạn hoàn toàn có thể tùy chỉnh được. Cả file hình ảnh các bạn cũng có thể điều chỉnh được luôn. Ở đây thì trong database của chúng ta thì sử dụng cái tài khoản, có hai tài khoản là admin operator. Thì chúng ta sẽ truy cập theo cái tài khoản này. Thì các bạn thấy đây chính là cái giao diện của chúng ta đấy. Các giá trị value 1, value 2, value 3, value 4. Có các biểu đồ like chart, bar chart. Đây là Alarm Viewer. Các dữ liệu Alarm Viewer này là được real time kết nối trực tiếp lấy từ database. Dữ liệu đó nằm ở Alarm Log. Đây là trang Report Setting. Các bạn có thể mở AT Driver để so sánh dữ liệu thực trên AT Server và ở trên web. Ở đây thì cái đối tượng ở đây là nó gọi là một card, thì chúng ta đang cấu hình là 2 chữ số thập phân. Nên các bạn thấy ngay là mặc dù số ở dưới phần mềm AT Server của chúng ta rất là lẻ, nhưng mà khi lên giao diện web chúng ta có thể scale lại một lần nữa, quy định là hiển thị bao nhiêu chữ số thập phân. Example chúng ta cũng có 3 trang. Đó là trang layout, trang report và trang setting. Ta có thể thay đổi trạng thái này để quan sát. Thử thay đổi.
Trên Fastweb này thì khi sử dụng bản Fastweb thì giao diện nó sẽ chế độ là responsive, tự động scale theo kích thước màn hình. Tức là khi kích thước màn hình nhỏ, ví dụ như là chúng ta sử dụng trên tablet hoặc điện thoại thì nó sẽ tự động trải dài theo chiều này để dễ dàng thao tác. Còn khi mà thao tác trên màn hình máy tính kích thước lớn thì sẽ tùy chỉnh theo một cái giao diện layout kiểu khác. Thì đây là tính năng responsive có sẵn trên Fastweb. Chúng ta thử điều khiển cái này nhé. Điều khiển trên web và quan sát thử thay đổi. Tắt là Status 1, Status 2, 3 và 4. Các bạn cũng có thể điều khiển trực tiếp ở trên các thanh trượt hoặc là ở trên các input đây. Giả sử ở đây để mình tắt cái phần mềm simulator để dừng dữ liệu mô phỏng. Giá trị của value 1 chúng ta có thể thay đổi bằng cái thanh trượt. Bên cạnh điều khiển bằng thanh trượt, bằng switch thì chúng ta có thể điều khiển bằng các chập giá trị input. Đó là về tính năng điều khiển. Ở tính năng report thì cung cấp chúng ta hai kiểu report là data report và alarm report. Ở đây thì chúng ta đang report là theo trạng thái của status và value. Ở đây mình có thể xuất báo cáo ra cái dữ liệu này. Chúng ta xem trong thời gian database chúng ta thì cái dữ liệu sample chúng ta là được tạo ra vào ngày là mùng 6 tháng 1 năm 2022. Mình sẽ chọn dữ liệu là trong ngày mùng 6 tương mùng 6. Chúng ta có thể điều chỉnh giờ ở đây ha các bạn ha. Từ 0 giờ đến 23 giờ. Đây là cái dữ liệu quan sát được chúng ta. Kiểu này có thể chia ra phân ra kiểu thì nhiều page. Thay vì sổ một trang dài thì chúng ta sẽ chia ra nhiều page con. Điều chỉnh số row item trong một table. 50 hàng. 10 hàng. Rồi, tiến hành xuất report. Các bạn thấy ngay là cái quá trình query xuất ra data table và export ra file Excel cũng rất là nhanh chóng phải không ạ? Đây là file data table, xuất ra file Excel, đây là chart. Rồi, tương tự chúng ta sẽ truy vấn alarm report. Dữ liệu alarm của chúng ta là cũng nằm trong ngày mùng 6. Data là ngày mùng 6 tháng 1, alarm cũng nằm trong ngày mùng 6 tháng 1 luôn ha. Query xong, chúng ta export. Các bạn thấy ngay là cái quá trình mà truy vấn rồi download file Excel ra rất là nhanh chóng. Đó là về tính năng liên quan tới report. Còn ở cái phần layout này chúng ta có các chart chúng ta gồm có line chart, 3 chart, có thể phóng to hoặc là thu nhỏ. Đây là alarm viewer cho chúng ta quan sát trạng thái của các alarm. Có thể tiến hành là ACK xác nhận. Có 8 alarm log là được xác nhận. Trong table là alarm log. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong ví dụ minh họa dành cho Fastweb example
Phần nội dung tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về sử dụng phần mềm Fastweb Designer để thiết kế web. Đây cũng là nội dung quan trọng nhất trong số video này của chúng ta. Các bạn sẽ mở phần mềm lên. Ở đây có một lưu ý là khi mà các bạn mở phần mềm Fastweb Designer, các bạn nên chạy ở chế độ Run Admin. Do là cái file cài chúng ta là được lưu trong ổ C của hệ thống, nên khi chúng ta cấu hình, tạo mới hoặc là chỉnh sửa một số file config thì rất là hay bị chặn phân quyền nếu chúng ta không chạy ở chế độ Run Admin. Rồi, khi chúng ta mở phần mềm Fastweb Designer lên thì nhìn trên màn hình đây các bạn thấy ngay là phần mềm chúng ta chia cái giao diện phần mềm chúng ta chia làm 5 phần, 5 khu vực riêng biệt. Đầu tiên là các thanh menu. Thanh menu chia ra các cấu trúc sổ chọn. Mỗi menu như thế này, mỗi menu item như thế này, cung cấp cho chúng ta nhiều cái công cụ tiện ích. Chia theo 3 nhóm là file liên quan tới cái quản lý các file cấu hình, edit liên quan đến chỉnh sửa thêm mới các đối tượng thiết kế, và đây là mục help là content, là cung cấp chúng ta các thông tin về sản phẩm của phần mềm cũng như là công cụ hiển tích để hỗ trợ. Khi các bạn nhấn vào content thì sẽ dẫn đến cái trang web hướng dẫn ở trên trang chủ atexada.com. Phần hướng dẫn trên video online thì bên atexada sẽ cập nhật trong thời gian tới. Phần thứ hai là các thanh công cụ toolbar. Thì các bạn thấy ngay là đây là một cái hình thức mà hiển thị nhanh thay vì chúng ta hiển thị menu. Bởi vì các bạn thấy ngay là tất cả những tính năng có trên thanh công cụ toolbar thì đều có ở trong thanh menu. Chỉ là thay vì chúng ta phải mở từng cái tab, từng cái menu item này để lựa chọn thì rất là mất thời gian, thì chúng ta có thể thao tác nhanh bằng các nút button trên thanh toolbar đây. Ví dụ như tính năng là New, Open, Save, Select đều có sẵn ở trên thanh toolbar. Các tính năng edit như tạo mới, cut, copy, paste, up, down thì đều có sẵn ở trên thanh toolbar hết. Toolbar này là một trong tính năng mà cho các bạn thao tác nhanh thay vì vào thanh menu. Phần thứ ba của chúng ta đây là ở bên trái cái giao diện phần mềm. Thì đây là một cái preview. Thì đây sẽ cho các bạn là một cái cách nhìn tổng quan về tất cả các đối tượng ở trong này của chúng ta, được phân theo thư mục cây. Thì giới thiệu về kiến trúc của Fastweb thì được chia ra làm 5 cấp. Đối tượng của chúng ta được chia. Cấp đầu tiên là cấp app. Khi mà các bạn tạo mới, các bạn chọn File New hoặc là chọn trực tiếp ở trên cái thanh công toolbar đây. Khi các bạn chọn File New là các bạn đang tạo ra một cái dự án. Một Fastweb, khi chúng ta mở phần mềm Fastweb Designer thì tại một thời điểm chúng ta chỉ thiết kế được một dự án thôi. Nên thành ra khi các bạn open hoặc khi các bạn new, khi các bạn open ra một cái project đã có sẵn hoặc là tạo mới new một cái project thì cái đối tượng đầu tiên, đối tượng root của chúng ta là một cái app. Đó là một cái new application. Thì đây là đối tượng root, đối tượng gốc. Thì các bạn có thể hình dung là new application này của chúng ta chính là cái dự án Fastweb của chúng ta mà khi chúng ta hot trên web. Và mỗi cái dự án này là sẽ tương ứng với một cái địa chỉ đường link trên trang web. Cấp tiếp theo thì một cách hình dung các bạn có thấy là một cái web của chúng ta sẽ có nhiều trang. Thì trên phần mềm Fastweb Designer cũng vậy. Cấp đầu tiên là cấp app, thì sau đó cấp tiếp theo sẽ là view. View là tượng trưng cho các trang của chúng ta. Một trang web sẽ có nhiều trang. Trang layout, trang ở lem, trang report, trang setting gì đó. Muốn thiết kế bao nhiêu cái view, bao nhiêu cái trang thì các bạn sẽ add. Các bạn sẽ chọn add new là bấy nhiêu view. Các bạn thấy ngay đây là cái phân theo cái cấu trúc thư mục cây chúng ta. Một đối tượng cha sẽ có thể chứa nhiều đối tượng con. Như các bạn đang nhìn trên màn hình video đây thì là cái đối tượng application, là cái dự án, là trang web của chúng ta. Một trang web sẽ chứa nhiều trang con. Một cái đường link trang web sẽ chứa nhiều trang con. Ví dụ như là trang login, trang layout, trang setting gì đó.
Trang web chúng ta thì để có thể thiết kế ra được các đối tượng trên màn hình giao diện thì chúng ta sẽ chia ra nhiều cấp nhỏ nữa. Các bạn sẽ hình dung như là chúng ta có một cái table. Một trang web sẽ hình dung như là một table. Thì trong table đó, một table thì có nhiều hàng. Khi chúng ta thiết kế trang web, thực chất là chúng ta đang sắp xếp các phần tử đối tượng vào trong một cái table. Một table sẽ có nhiều hàng. Một table sẽ có nhiều hàng. Bao nhiêu hàng thì tùy ý luôn. Tương tự, một hàng như thế thì theo cấu trúc của một cái table chúng ta sẽ chia ra làm nhiều cột. Chúng ta sẽ chia ra làm nhiều cột. Và tiếp tục, trong cột đó thì chúng ta sẽ chứa các phần tử mà chúng ta sẽ thêm vào đó. Chẳng hạn đó như là các chart, các element viewer, các data debugger. Thì đó chính là các component. FastWeb Present 1.0 chúng ta cung cấp cho chúng ta là 8 component. Đây. Thì đây chính là cái cấu trúc mà thư mục của chúng ta. Ở phần thứ ba là cái phần bên trái các bạn, đây là cái phần liên quan tới preview, là cho chúng ta một cách khái nhìn, một cách góc nhìn trực quan về cấu trúc phân cấp của các đối tượng theo thư mục cây. Lớn nhất là cái dự án của chúng ta, application. Một app sẽ có nhiều trang web, nhiều trang con, có sẽ nhiều page. Chính xác là sẽ có nhiều page. Một page như thế sẽ thiết kế theo là cấu trúc của một cái table. Tức là một table sẽ có nhiều hàng, ở trong hàng có nhiều cột. Thì mỗi cột như thế là chúng ta sẽ sắp xếp các phần tử của chúng ta vào trong các cột đó. Phần này là mình đang giải thích về là cái kiến trúc đối tượng được xây dựng của FastWeb, là chúng ta sẽ có 5 cấp. Cấp đầu tiên là cấp app. Cấp thứ hai là view. Đây là các page. Page sẽ được chia layout ra thành các table. Thì table này sẽ chia ra thành các hàng. Phần tử này là nằm ở hàng đầu, phần tử tiếp theo nằm ở hàng thứ hai. Trong một hàng lại chia nhỏ ra làm nhiều cột. Và trong mỗi cột này thì chúng ta có thể add vào đó là các phần tử của chúng ta. Ở đây mình có thể mở lại cái ví dụ example. Ở đây mình có thể mở lại cái ví dụ example của chúng ta ha. Đây. Ở đây chúng ta đang thiết kế một cái trang web là AT Ekada Web Application. Trang web này là sẽ có 3 page là layout, report và setting. Trong trang report chúng ta lại chia ra làm 3 hàng là hàng row card, tức là hàng của các card, hàng của các chart và cuối cùng hàng thứ element viewer. Rồi trong các card này thì chúng ta sẽ có thể row này chúng ta sẽ chia ra làm các cột. Trong cột này là sẽ chứa ra các phần tử. Cái cấp component, các đối tượng. Cấp đối tượng component này là cấp thấp nhất, chính là các phần tử mà chúng ta sẽ render ra giao diện. Ở đây mình sẽ mở thêm cái phần mềm ở trên web này để cho chúng ta dễ hình dung nhé. Password là admin. Các bạn thấy không ạ? Đây, chúng ta sẽ so sánh với cái file config mà chúng ta đã xây dựng đây. Trang web chúng ta sẽ gồm có 3 trang, 3 page, layout, report và setting. Tương ứng ạ, layout, report và đây view. Đây là một cái trang web sẽ có 3 trang. Trong mỗi trang, ví dụ như trang layout này chúng ta chia làm 3 hàng. Đây, chúng ta chia làm 3 hàng. Đầu tiên là hàng của các card. Đây là các card. Các đối tượng này được gọi là đặt thì theo như FastWeb quy định thì đây gọi là các card. Đây là hàng của các card. Trong hàng này thì chúng ta chỉ cần khai báo một cột thôi. Cái hàng này chỉ có một cột. Hàng này chỉ có một cột. Và trong cột này chúng ta có 4 phần tử. Đó chính là value 1, value 2, value 3 và là value 4. Rồi tiếp tục. Ở hàng thứ hai của chúng ta là hàng chart. Hàng render ra các đối tượng chart là raw chart đây. Cái raw chart này cũng chỉ có một cột thôi. Và trong cái cột này thì có 2 phần tử.
là line 3, line chạc và ba chạc. Tiếp tục đến hàng thứ ba của chúng ta là chúng ta sẽ render ra cái đối tượng là ở Lamp Viewer. Đây, hàng thứ ba ở Lamp Viewer. Thì trong hàng này cũng khai báo ra một cột và chỉ có một đối tượng duy nhất là ở Lamp Viewer, hiển thị full hàng này luôn. Đây là cách chia cấp quy định của Fastweb, chia ra làm 5 cấp. Là app cấp lớn nhất, tương đương với là một dự án web, một cái trang, một cái địa chỉ web. Khi chúng ta truy cập vào địa chỉ đó thì khi cập vào một trang web thì một trang web như thế sẽ có nhiều page. Thì đó chính là view. Một view thì sẽ được chia để có thể render ra các đối tượng ở trên giao diện thì chúng ta sẽ tuân theo cái mô hình của cái table. Một table sẽ chia cái view ra làm như là hình layout của table, sẽ có nhiều hàng. Trong hàng này sẽ có nhiều cột. Tương tự chúng ta sẽ qua xem cái phần khai báo ở report. Ở report đây thì xem lại cái file cấu hình. Chúng ta gồm có 2 hàng. 2 hàng đó là hàng data report và ở Lamp report. Ở Lamp report thì chỉ có một phần tử, một cái file, một cái đối tượng báo cáo, một cái tool duy nhất thôi là ở Lamp reporter. Còn hàng của data report là sẽ có 2 phần tử, là data report của status và data report của value. Tương tự như thế ở trang setting. Ở trang setting thì nhìn vào đây các bạn có thể đoán được là chúng ta sẽ chia ra làm 3 hàng. Hàng thứ nhất là sẽ có 4 phần tử switch. Hàng thứ hai sẽ có 4 phần tử là slider. Tương tự hàng thứ ba sẽ có 4 phần tử là input. Route switch, route slider, rồi input. Trong route switch này thì chúng ta sẽ khai báo ra một code thôi, là chúng ta có 4 phần tử. Đây. Phần này thì mình đang giới thiệu các bạn về cái tổng quan để chúng ta có cái hình dung là phân cấp các hệ thống, phân cấp ra cái đối tượng ở trong Fastweb. Còn phần làm sao mà để có thể chia layout ra đều, chia như thế nào, quy ước ra sao, thì phần tiếp theo của video thì mình sẽ trình bày giải thích chi tiết hơn. Phần này chúng ta đang có giới thiệu một cách góc nhìn tổng quan về các đối tượng cũng như là cách mà phân chia cấp theo thư mục cây của các đối tượng này. Thư mục cha sẽ chứa nhiều thư mục con và phân theo cấu trúc thư mục cây. Lớn nhất là một cái app, tiếp theo là một cái view, dưới view là sẽ có các hàng, trong một hàng là sẽ có nhiều cột và các phần tử, các tool của chúng ta, các component là 8 component ở Lamp reporter, ở Lamp viewer, iCard, iChart, iData reporter, iInput, iSlider và iSwitch. Thì các component này sẽ được add vào trong các column. Đây là các hàng, đây là các cột row column. Trang setting của chúng ta đây, chúng ta có 3 hàng. Hàng row sẽ có 4 phần tử. Hàng slider cũng 4 phần tử. Hàng input tương tự cũng là 4 phần tử. Rồi. Sẵn tiện đây thì mình cũng sẽ giải thích các bạn luôn là về cách mà quy ước ra, cách làm sao mà chia layout của các phần tử trên trang theo quy ước. Thì đây có một cái mục mà mình muốn giới thiệu các bạn là có một phần nó tên là một cái read system. Thì đây là chính là cái quy ước của Fastweb. Bởi vì Fastweb là cái công cụ được xây dựng dựa trên một cái thư viện nó có tên là Bootstrap. Thì Fastweb cũng sẽ tuân theo quy định chia ra các read, chia ra layout của Bootstrap. Đối với thư viện Bootstrap thì chúng ta sẽ quy định ra là khi mà chúng ta render ở trên một cái màn hình thì một hàng như thế thì theo quy định của Bootstrap sẽ chia ra làm 12 cột. Không bất kể là màn hình chúng ta có kích thước pixel là bao nhiêu, màn hình nhỏ như là điện thoại hay là màn hình có kích thước lớn Full HD trở lên thì đều được chia ra làm 12 cột. Đều chia ra làm 2 cột. Thì lúc này chúng ta sẽ quy ước ra là các phần tử này chúng ta là nằm trong bao nhiêu cột. Nằm trong bao nhiêu cột.
tối đa là hiển thị ra khoảng, tức là tất cả các chỉ hiển thị tối đa được 12 cột mà thôi. Còn sau đó những phần tử con là hiển thị bao nhiêu. Ví dụ như là phần tử thứ nhất hiển thị là trong 3 cột, phần tử thứ hai 3 cột, phần tử thứ ba 3 cột, phần tử thứ tư cũng là 3 cột luôn. Tổng là chúng ta là hiển thị tổng là 12 cột rồi. Vậy là coi như là chúng ta để hiển thị full hàng. Đúng không ạ? Ở đây chúng ta để hiển thị full hàng. Quay lại cái video, quay lại cái phần ví dụ các bạn có thể hình dung hơn ha. Ví dụ ở đây chúng ta đang ở trang layout column. Các bạn thấy ngay đấy ha. Một cái hàng chúng ta đây. Col is 10 12. Ở đây các bạn có thấy là có con số 12 ở sau đây, như trong cái phần PowerPoint mà mình vừa show ra. Thì cái phần này col 12 ở sau con số phía sau này thì chính là cho các bạn biết xem là hiển thị bao nhiêu cột trên tổng 12 cột. Cái hàng này chúng ta ở đây chúng ta tạo ra một hàng. Cái cột chúng ta tạo ra một cột duy nhất, mà cái cột này là chứa đến 12, chiếm là 12 luôn, tức là hiển thị full hàng. Đúng không ạ? Rồi, vô trong từng phần tử này chúng ta có một đối tượng, các bạn có để ý là nó có cái tên là đa phần tất cả các phần tử ở trên Fastweb đều có một cái thuộc tính nó tên là grid column. Thì đây chính là cái quy ước về cái vị trí render ra đối tượng đó ở trên giao diện web. Ở đây chúng ta có cái đối tượng là cạc value 1. Các bạn thấy ngay đấy của nó là cái col sm3. Col sm3 nghĩa là sao ạ? Col sm3 tức là cái kiểu phân giải này, cái kiểu quy định này là dành cho cái màn hình có độ phân giải là small, tức là lớn hơn 760 pixel. Pixel thì nó sẽ render theo cái cơ chế này là col sm. Col sm bao nhiêu đó? Ở đây chúng ta là col sm là 3 trên tổng số 12. Nên thành ra các bạn thấy ngay là nó chiếm là 1/4 hàng đấy ạ. Đây, 3 trên 12 nên nó sẽ chiếm 1/4 hàng. Tiếp tục đến thằng value 2. Value 2 cũng là col 3, tức là cũng chiếm 1/4. Tương tự value 3, value 4 cũng là chiếm 1/4 luôn. Đấy kìa, cũng chiếm 1/4 luôn. Nên thành ra 4 cái này mỗi cái là chiếm 3 cột. Thì tổng lại là vừa tròn 12 cột, là tức là full cái hàng của chúng ta. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục qua cái ví dụ thứ hai là cái hàng của chạc. Round chạc này, một hàng này sẽ có một cột duy nhất. Mà cái cột này là col 12, tức là chiếm full hàng luôn. Ví dụ như là các bạn mà khai báo là col S16 đi, thì tức là cái cột này nửa hàng mà thôi. Ở đây chúng ta col 12 tức là col S12, tức là chiếm full hàng. Trong cái cột này có hai phần tử là line chạc và bar chạc. Line chạc và bar chạc. Rồi, khi các bạn nhấn đúp chuột vào, các bạn nhấn đúp chuột vào để xem cái property ha. Khi nhấn đúp chuột vào thì thấy ngay là cái grid column này là col S16, tức là nó sẽ chiếm 6 hàng trên tổng số 12. Đấy kìa, 6 trên tổng số 12 tức là sẽ chiếm nửa hàng. Đây, các bạn thấy ngay là cái thằng line chạc này chúng ta đang chiếm 1/2 hàng đây. Tương tự cái thằng bar chạc sao ạ? Bar chạc đây là col S16, cũng là chiếm một nửa hàng luôn. Line chạc là 6 cột, bar chạc cũng 6, thì tổng lại 12, là chúng ta hiển thị vừa full hàng. Tiếp tục đến hàng thứ ba là hàng ở Lamp Viewer. Ở Lamp Viewer thì chỉ có một phần tử duy nhất, hàng duy nhất, và để có thể hiển thị full hàng thì chúng ta sẽ khai báo là col SM12. Và chúng ta cũng có thể đoán được ngay là cái đối tượng ở Lamp Viewer này để có thể hiển thị được full hàng thì chúng ta cũng khai báo grid column là col SM12. Được chưa ạ? Rồi, có một câu hỏi đặt ra nữa. Giả sử trường hợp như mà khai báo vừa đủ hoặc là ít hơn thì nó vẫn nằm trên một hàng đi. Nhưng giả sử có các phần tử khai báo trên một hàng nhưng mà vượt quá cái con số 12 thì sao? Thì theo như cơ chế Bootstrap, khi vượt quá 12 thì những phần tử nào rôi ra thì sẽ tự động chuyển xuống một cái hàng mới. Mình lấy ví dụ ngay ở cái trang report này của chúng ta. Hai đối tượng data report status và data report value.
data report status value thì nó nằm ở trong view sau là data report call này. Call là SM12, tức là hiển thị một cột duy nhất full hàng. Rồi tiếp tục data report status. Ở đây thì cái grid column của nó là 12, tức là nó hiển thị full hàng, hiển thị full ngày luôn. Rồi những cái phần tử tiếp theo chúng ta là data report này lại cũng là 12. Thì theo như mình lúc nãy giả sử khi các bạn cộng lại thì 12 cộng 12 là 24 rồi. Thì tức là chúng ta đã dôi ra một cái hàng mới. Thì những cái phần tử nào dôi ra đó nó sẽ tự động xuống hàng tạo ra một cái hàng mới. Tức là sao ạ? Tức là data report này, grid system của nó là 12 cột vừa đủ full một hàng. Khi chúng ta thêm một cái thằng mới là grid column này, 12 này, thì nó dôi ra thì nó sẽ tự động xuống một cái hàng mới luôn. Và lúc này thì nó sẽ chiếm 12 cột thì 12 một hàng luôn, tức là tự động xuống một cái hàng mới và full hàng nó luôn. Đây, thành ra các bạn có thể thấy ngay là mặc dù là được khai báo trong cùng một row, trong cùng một column, nhưng mà khi render ra thì lại thấy là nó đang nằm ở hai hàng khác nhau. Thì nguyên do là chúng ta khai báo cái read system đó vượt quá 12. Thì khi quá vượt 12, cơ chế của phần mềm, cơ chế của cái fast web sẽ tự động render ra một cái hàng mới. Và tiếp tục chúng ta sẽ giải thích tiếp về cái cách phân chia ở grid của phần tiếp theo ha. Đây, setting đây, nhìn vào các bạn có thể ngay đây là chia làm 3 hàng ha, 3 hàng, mỗi hàng như thế là chia đều ra 4 hết, tức là mỗi cái phần tử như thế này sẽ chiếm là 3 cột. Chúng ta thử xem lại, check lại xem có đúng là 3 cột không nhé. Một hàng như thế này có 4 phần tử mà chia đều nhau răm rắp như thế này thì mỗi cái sẽ là 3. Đó, đây là cái phần mình vừa trình bày, là cái phần giới thiệu tổng quan về cách phân chia cấp các đối tượng ở trong fast web. Chúng ta có 5 cấp là app. Một app thì tương đương với một địa chỉ trang web. Một địa chỉ trang web sẽ có nhiều page, thì đó chính là đối tượng view. Một view sẽ được render theo cái cấu trúc là grid system, tức là chia theo cấu trúc của một table. Table thì sẽ có nhiều hàng, trong hàng sẽ có nhiều cột, và trong cột đó là sẽ có chứa các phần tử. Và để có thể quy định được vị trí của các phần tử ở trên cái giao diện web này á, thì chúng ta sẽ tuân theo quy định của Bootstrap là grid system. Một hàng như thế thì sẽ chia ra, hoặc là một cột sẽ được chia tối đa là 12 cột. Rồi các phần tử này sẽ cột thì nó sẽ chia đều ra. Nếu quá 12 sẽ tự động render tạo ra một cái hàng mới. Đó là phần giới thiệu của mình về cách hai phần chính là cấu trúc, kiến trúc các phần tử, kiến trúc các đối tượng ở trong fast web và cách chia layout. Quay lại cái nội dung hướng dẫn về một số các tính năng ở trên phần mềm fast web đây. Thì đây các bạn có thể có thấy một số tính năng là new, là tạo mới một cái project. Khi các bạn bấm new thì nó sẽ tự động tạo mới ra một project mới. Khi các bạn chuyển ra thì có yêu cầu là có lưu cái project này hay không. Nếu các bạn chọn new tiếp, nếu các bạn chọn lưu thì nó sẽ tự động lưu trong cái folder mặc định là program file, nằm trong cái thư mục là AT Pro Fast Web Designer. Rồi cũng có là open, mở một cái project đã được tạo sẵn. Rồi, đây là tính năng là save. Khi chúng ta có bất kỳ một thay đổi nào đó, ví dụ như vậy thì lúc này sẽ có một cái ký hiệu sao đây, tức là thông báo cho chúng ta biết là dự án chúng ta đã có thay đổi. Thì lúc này chúng ta sẽ lưu lại. Lưu, đây là lưu dự án theo một cái địa chỉ link path đã có sẵn. Rồi save là tạo mới một cái đường link mới, lưu theo một cái địa chỉ mới.
Rồi, ở đây còn có xem một số tính năng khác, chẳng hạn như là New View, tạo mới một cái trang mới này, tạo trang mới này, tạo hàng mới, column, add thêm phần tử, tạo project, rồi add view, add column, rồi add các component. Ok. Ngoài ra còn có thêm cung cấp thêm các tính năng như là cut, paste, copy, delete, rồi up, down, di chuyển lên xuống. Rồi tính năng cuối là update, tức là chúng ta sẽ edit các thông số cấu hình cài đặt. Có hai cách, hoặc là các bạn có thể nhấn trên thanh toolbar, hoặc là chuột phải update đây, hoặc có thể nhấn đúp chuột. Khi chúng ta nhấn đúp chuột sẽ cũng tương đương với là cái thao tác là đang edit lại các property của các đối tượng. Rồi, ở đây còn có thêm hai cái tính năng rất là quan trọng mà các bạn để ý giúp mình. Đó tính năng thứ hai là fast quick. Quick tức là sao ạ? Tức là đây là một tính năng tạo dự án nhanh. Khi các bạn nhấn quick thì phần mềm sẽ tự động render tạo ra một cái dự án mới cho các bạn. Nó sẽ gồm có một cái dự án này sẽ có một trang. Cái trang này sẽ có một hàng này có một cột, và cái cột này sẽ gồm có các phần tử tự động được render ra. Một câu hỏi đặt ra là các phần tử này ở đâu ạ? Thì khi sử dụng tính năng quick, khi chúng ta sử dụng quick thì các phần tử này được render ra dựa trên cấu trúc tác file. Nó sẽ xem là cái cấu trúc tác file của chúng ta là có bao nhiêu phần tử. Ở đây là có 10 phần tử, thì sẽ tự động render ra là 10 cái component giao diện web. Và mặc định luôn thì các phần tử web này chúng ta là cái kiểu cạc. Có cái read system là colon SM3. Tức là hiển thị 3 trên 12 cột trên một hàng. Đấy chính năng quick, đây là tạo nhanh cái dự án. Các bạn có thể ngay tính năng này rất tiện luôn. Mình thử tắt đi nhé. Khi các bạn mở cái giao diện web lên, các bạn chỉ cần nhấn quick file là coi như dự án là được tạo ra ngay đây. Rồi, một cái tính năng tiếp theo cũng rất là quan trọng các bạn để ý cho mình là register. Register là sao ạ? Tức là chúng ta đăng ký dự án cho nó. Hình thức đăng ký lại dự án là sao ạ? Thì các bạn cũng có hình dung là nó cũng kế thừa cái ý tưởng như là chúng ta đăng ký register trên tác file của iTask Builder khi chúng ta thiết kế phần mềm Atekada vậy. Rồi, ở đây thì mình sẽ có cái hình dung, tức là các bạn coi là khi cái project của chúng ta thì khi chúng ta là cài đặt trên máy kỹ sư thiết kế mà, thì một cái máy tính như thế, một cái phần mềm như thế sẽ quản lý rất nhiều project. Đây. Tất cả project đó là sẽ được lưu trong cái project file này. Thì một câu hỏi đặt ra là chúng ta cần phải lựa chọn là cái dự án nào mà chúng ta muốn thiết kế và chạy. Chúng ta muốn chạy cái tác file này, chúng ta muốn chạy cái file cấu hình này. Thì để có thể quyết định lựa chọn là cái dự án nào mà chúng ta cần phải thiết kế chạy, thì chúng ta sẽ bấm vào register. Trước khi register yêu cầu chúng ta cần phải sao lưu cái dự án. Mình sẽ nhấn save. Và sau đó sẽ đăng ký. Thì đăng ký thì cái file đăng ký đó sẽ nằm ở thư mục nào ạ? Thì các bạn truy cập vào ổ C Program File AT Pro Fast Web Designer. Thư mục là Template App Config với một cái file có tên mặc định là Atekada Web Config. Ở đây mình thể thử xóa đi nhé. Mình thử xóa đi. Rồi sau đó đăng ký lại để các bạn để hình dung ha. Khi chúng ta register thực chất là nó đang tạo ra một cái file cấu hình trong cái thư mục template này của chúng ta. Yes. Đây các bạn thấy nó tạo ra ngay không ạ? Xóa đi. Rồi, đăng ký lại dự án. Yes. Các bạn thấy ngay đúng không ha? Rồi, thì nguyên cái thư mục template này thì như mình ở trình bày ở cái phần trước
trong cái phần mà demo một cái dự án phát quét example mặc định á, thì cái thư mục template này chính là cái thư mục web, là cái folder web của chúng ta. Copy nguyên cái folder này vào trong thư mục là OC Interbook www root để chúng ta host web. Và đến đây chúng ta biết luôn là cái file app config này là sẽ là file cấu hình, file cấu hình render ra cho chúng ta. Nên thành ra bây giờ là khi chúng ta thiết kế web như vậy rồi á, thì để có thể thay đổi được cái thiết kế giao diện một cách đơn giản, chúng ta chỉ cần thay đổi cái file web app config này. Các bạn copy cái file này. Lúc này chúng ta đã host web ở cái thư mục là Interbook group, Interbook www root phải không ạ? Đây là cái file cấu hình cũ. Bây giờ mình chỉ xóa đi và sử dụng cái file cấu hình mới mà chúng ta vừa đăng ký xong. Rồi, chúng ta thử logout ra nhé. Sau đó đăng nhập lại trang web xem có gì xảy ra ha. Đây, các bạn thấy không ạ? Lúc này thì web đã được tự động render ra theo cái file web AT-Ekada web config của chúng ta. Đây là cơ chế tự động render của phát web. Giao diện web sẽ được tự động render ra dựa trên cái file cấu hình đó. Khi muốn thay đổi gì về cái giao diện web, các bạn không cần phải thay đổi, xóa hoặc là thêm sửa gì cái file template hết. Các bạn chỉ cần thay đổi cái file XML AT-Ekada web config trong cái thư mục là template app config là được. Khi mở giao diện web lên thì các bạn có thể thấy ngay đây chính là cái giao diện web mà chúng ta đang thiết kế, vừa mới thiết kế xong đấy ạ. Chúng ta có tổng cộng là 8, 2 là 10 cái phần tử. Đây. Mỗi phần tử này chúng ta là có cái read system là con SM3. Bốn hàng, 4 phần tử là 43 là 12, vừa đủ một hàng. Thì khi vừa đủ một hàng thì nó sẽ tự động tạo ra cái hàng mới. Nên khi chúng ta khai báo như vậy, các bạn có thấy ngay là nó đang tự động tạo ra 3 hàng. Coi như là khi mà tràn, khi sắp xếp các phần tử vào trong cột, vào trong hàng, mà nếu tràn 12 cột thì sẽ tự động tạo ra hàng mới. Được chưa? Rồi. Đến đây thì các bạn lưu ý giúp mình một cái điểm là khi mà chúng ta cấu hình thì đầu tiên là các bạn copy cái thư mục template vào trong cái dự án web chúng ta. Sau đó chúng ta sẽ hot web public dự án lên. Rồi khi mà muốn thay đổi, muốn cấu hình lại cái dự án web thì một cách đơn giản là các bạn chỉ cần nhấn register. Nhấn register. Sau đó vào trong thư mục template của thư mục gốc. Thư mục gốc ở đây chúng ta là cái thư mục AT, chính xác hơn là cái thư mục cài cái phát web designer. Đây là có một cái thư mục gốc template này, app config. Các bạn copy cái thư mục này, bỏ sang các dự án mà chúng ta đang chạy. Chúng ta cài lên ở cái thư mục là OC Interbook www root chẳng hạn. Các bạn có thể cài ở một cái thư mục khác. Thì cũng chỉ cần là vào đây, vào app config và tự động ghi đè lên một cái file mới là chúng ta sẽ có một cái trang web mới. Quay lại cái phần design của chúng ta. Ở đây thì chúng ta đang còn một số cái tính năng mới hơn. Ở đây mình cũng chưa giới thiệu. Ví dụ như là lúc này chúng ta đang tìm hiểu về chúng ta có cut, chúng ta có copy, chúng ta có paste. Copy là sao ạ? Tức là khi các bạn copy để vào một cái phần tử đây. Copy. Có 3 cách các bạn có thể thao tác đối với các lệnh ở trên phát web designer, hoặc là các bạn vào cái thanh menu, hoặc là các bạn sử dụng trên toolbar, rồi chuột phải, hoặc cách khác là sử dụng theo các phím tắt. Ví dụ như ở đây cut là cần nhấn X, copy là cần nhấn C, paste là cần nhấn V. Ở đây giả sử như mình muốn copy cái đối tượng, cái component là low value này nhé, thì mình nhấn Ctrl C, sau đó nhấn Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. Tức là copy xong thì nó sẽ được lưu vào cái vùng nhớ, rồi sau đó các bạn muốn paste, muốn dán lại bao nhiêu lần tùy ý luôn. Rồi
delete, xóa đi. Delete. Yes. Yes. Hoặc có thể là thao tác bằng phím nhanh là nút delete. Delete đây, bấm nút delete. Ok. Delete. Ok. Rồi. Các bạn cũng có thể sắp xếp lại vị trí của đối tượng này bằng các nút nhấn đây, up down, hoặc sử dụng phím nhanh. Up down thì nó sẽ nút control up, tức là nút control rồi phím mũi tên lên. Down là control mũi tên xuống. Lên. Đây, mình đang sắp xếp lại vị trí đây. Được chưa? Rồi, không chỉ các bạn có thể thao tác copy paste đối với các phần tử là component, mà đối với các phần tử khác như là view, row hay column các bạn cũng hoàn toàn có thể. Ví dụ như đây mình có thể copy nguyên một cái view và copy nguyên một cái row đều được hết. Đây, copy row, copy view. Xóa đi. Delete. Cái phần giao diện chúng ta đây là có tree view, là cho chúng ta cái cấu trúc thư mục cây của các đối tượng trong Fastweb, chia theo các cấp là app, view, row, column, và cấp cuối cùng là cấp component. Cái phần không gian khu vực ở bên phải của phần mềm thì đây là một cái list view, là cho chúng ta biết là danh sách các phần tử con trong cái đối tượng mà chúng ta lựa chọn. Ví dụ như khi chúng ta click vào cái app thì chúng ta biết được rằng cái đối tượng con của nó là một cái trang tên là new view. Khi chúng ta nhấn vào new view thì nó sẽ cho biết chúng ta cái đối tượng con của nó là một cái new row. Chúng ta có thể đổi tên. Đây, new row đây. Rồi chúng ta sẽ copy một cái phần tử mới, tạo ra một cái row mới. Đặt tên là row 2 chẳng hạn. 2 hàng. Thế bạn thấy ngay là cái view này chúng ta gồm có 2 hàng ở đây. Khi chúng ta click vào bất kỳ một cái đối tượng nào ở cái giao diện bên trái tree view thì cái list view bên phải sẽ cho chúng ta biết là các phần tử con nằm trong nó là những phần tử nào. Ví dụ như là new row 1 này sẽ con là new column. Rồi đối tượng new column này sẽ chứa các phần tử con là các component là value 1, value 2 cho đến value 4, tương tự status 1 đến status 4, high value và low value. Rồi, cái phần không gian, cái phần khu vực cuối cùng ở trong số 5 phần của chúng ta là cái phần footer. Thì ở phần footer này thì sẽ cho chúng ta một cái navigation, làm cái đường dẫn đối tượng cho chúng ta biết là vị trí của đối tượng trong thư mục cây. Tức là khi chúng ta click vào từng cái phần tử trên tree view hoặc trên list view thì sẽ cho chúng ta biết được xem là cái cấu trúc thư mục, trong cái cấu trúc thư mục cây của nó nằm ở cái vị trí nào. Ví dụ khi mình bấm click vào value 1 thì nó sẽ cho chúng ta biết được xem là cái value 1 này, cái đối tượng value 1, cái card tên là value 1 này, cái column tên là new column và hàng là new row 2, page view là new view. Thì đây chính là cái đường dẫn của đối tượng. Đó là phần trên đây là cái phần trình bày tổng quan của mình về cách đối tượng trong Fastweb. Sau đây thì chúng ta sẽ đi sâu vào chi tiết, tìm hiểu về các thông số cấu hình của đối tượng. Ở đây mình sẽ tạo ra một cái dự án mới nhé.
Đây, mình sẽ tạo ra một dự án mới, một cái dự án đơn giản. Chúng ta sẽ new mới hoàn toàn luôn. Rồi, ở đây thì khi các bạn chọn một cái new, một cái dự án mới á, thì nó sẽ hiện ra một cái file để chúng ta cấu hình. Thì cái thông tin description, application, rồi digital transmission này, description, rồi title, rồi brand thì chính là các thông tin mà chúng ta sẽ hiển thị ở trang login cũng như là trên cái giao diện main khi các bạn truy cập vào. Đây chính là brand. Khi các bạn truy cập vào cái trang chính có một cái Atekada nên đây chính là cái brand. Là brand đây ạ. Rồi. Trên trang khi các bạn mở trình duyệt á, thì các bạn rê vào trên tab á, thì nó hiển thị là Atekada. Thì cái thông tin này chính là title. Rồi. Description. Description thì khi các bạn log out ra cái trang login thì cái thông tin này digital transformation đây chính là description. Đó. Một cái app là một cái trang chính, nó sẽ quản lý các trang, các page con. Các bạn có thể khai báo các thông tin này ở cái trang login. Trang login là cái giao diện mặc định của chúng ta. Rồi, mục tiếp theo nó có ở cái phần khi các bạn tạo mới một cái app thì có một cái tab tên là Authentication. Tức là cái tab này là cái tab liên quan tới cái phân quyền. Bởi vì cái chế độ mặc định của chúng ta khi các bạn truy cập vào trang Fastweb á, thì có một trang login. Yêu cầu các bạn cần phải nhập user và password. Cần phải xác thực. Cần phải xác định xem là user password ở đây là bao nhiêu. Thì về cái quy định ở trên Fastweb của chúng ta thì nó sẽ đưa ra một cái thông tin gọi là connection và thứ hai là cái table name. Khi khai báo kết nối vào một database, chúng ta cần phải khai báo đầy đủ các thông tin. Đầu tiên là địa chỉ IP của server, thứ hai là thông tin của username, thứ ba là thông tin password. Thì tất cả những thông tin này khi các bạn khai báo ở trên Fastweb Designer thì nó sẽ không được lộ ra. Bởi vì tất cả những cái thông tin mà các bạn khai báo ở đây thì nó sẽ đều sẽ được render ra cái kiểu ngôn ngữ HTML trên giao diện web. Thì vì vấn đề bảo mật nên thành ra chúng ta sẽ không render trực tiếp ra các thông số đó, mà chúng ta sẽ chỉ đặt tên đại diện dưới một cái thông số, một cái tham số tên là connection. Thì cái connection này nghĩ là sao ạ? Các bạn vui lòng quay lại cái thư mục AT Pro Fastweb Designer, thư mục template, các bạn mở cái file cấu hình web config này lên cho mình. Chúng ta có thể mở bằng Notepad hoặc là mở bằng Notepad cộng cộng đều được. Ở đây mình sẽ mở bằng Notepad cộng cộng cho dễ quan sát. Rồi, ở đây ở cái mục đầu tiên khi các bạn mở web designer lên, các bạn kéo lên đầu dòng thì có một mục là connection string. Thì connection string này là sẽ cung cấp cho chúng ta là các địa chỉ kết nối tới tất cả các database mà Fastweb sẽ sử dụng. Ví dụ như các bạn đang theo dõi trên màn hình đây thì chúng ta đang kết nối tới một database có địa chỉ server là localhost, URL là root, mật khẩu là 100.1.0, database là Atekada. Ở đây thì Fastweb phiên bản 1.0 đang sử dụng hệ cơ sở dữ liệu mặc định là MySQL. Truy cập vào địa chỉ server localhost tức là đang truy cập vào trên máy tính của chúng ta luôn. Vào database là Atekada. Thì cái connection tên là Atekada. Thì lúc này khi mà các bạn khai báo ở trên Fastweb Designer thì khi mà yêu cầu điền connection thì chúng ta sẽ không điền các chuỗi kết nối như là database hay là username password, mà chúng ta sẽ định danh nó theo một cái tên. Ví dụ như đây chúng ta đặt tên là Atekada. Các bạn có thể đặt tên này theo một tên khác, ví dụ như là Fastweb. Fastweb đều được hết. Lúc này thì cái thông tin này thì các bạn phải điều chỉnh lại là Fastweb.
tóm lại, tức là thay vì chúng ta điền trực tiếp cái thông tin là chuỗi connection string chứa đầy đủ các thông tin kết nối tới một cái server bao gồm là IP, username bắt buộc, thì để cho bảo mật chúng ta sẽ giấu cái thông tin đó ở trong file web config và chúng ta định danh nó bằng một cái tên ở trong tab là connection string, ở trong fast connection string, và cái tên này có thể tùy chúng ta đặt. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ khai báo cái thông tin cái chuỗi kết nối này. Chúng ta sẽ khai báo các chuỗi kết nối này để điền vào khi mà chúng ta muốn kết nối trên Fastweb. Và các bạn cũng lưu ý luôn về cái quy định này nhé. Bởi vì cái kiểu quy định kết nối tới database này nó không chỉ áp dụng cho tới cái phần authentication của cái ứng dụng chúng ta, mà còn áp dụng cho tất cả các đối tượng mà chúng ta muốn kết nối tới database. Ví dụ như là data reporter, LM reporter hay là mnavigator, thì đây là các component kết nối với database. Thì khi mà chúng ta tạo ra một cái chuỗi kết nối tới database thì chúng ta cũng sẽ tuân theo cái quy ước như vậy. Không điền trực tiếp chuỗi connection string mà sẽ định danh nó dưới một cái tên gọi, và cái tên này kèm theo cái chuỗi connection string sẽ được khai báo trong file web config. Rồi, quay lại cái nội dung cấu hình web của chúng ta. Ở đây chúng ta đang khai báo là một cái app của chúng ta, đúng không ạ? Authentication, chuỗi kết nối đây là kết nối tới một cái connection có tên là ATKDA. Trong cái connection này á, thì chúng ta chỉ trỏ tới là database thôi. Mà để có thể trỏ tới được một cái table cụ thể ấy, chúng ta cần phải điền thêm thông tin là cái table. Ở đây thông tin chúng ta sẽ trỏ tới cái database là table name. Tức là khi mà chúng ta login, Fastweb của chúng ta sẽ tự động kết nối tới database theo chuỗi connection string này. Sau đó tìm tới cái table có tên là username để check thử xem là cái user và password mà chúng ta vừa nhập có đúng hay không. Đây, database ATKDA table user account, check tin là user password mà chúng ta vừa nhập là có đúng hay không, và kiểm tra xem là cái user chúng ta vừa nhập là có quyền gì, là admin hay là operator hay là viewer. Được chưa? Rồi, ở cái phần application thì chúng ta chỉ cần khai báo thông tin như vậy. Đây là cái tên hiển thị ở trang login. Đây là cái phần title hiển thị ở trên cái tab của browser. Brand là hiển thị ở trong cái giao diện chính. Chúng ta có thể thay đổi bằng một cái thông tin nào đó bất kỳ. Thường sẽ là cái tên dự án. Ví dụ đây mình sẽ làm cái ví dụ làm một cái mooring system đi ha. Chỗ này thay vì cái mặc định là digital transformation thì chúng ta sẽ ghi thêm là Fastweb example. Cái thông tin description này sẽ hiển thị ở trang login. Authentication là kết nối tới database để kiểm tra quyền xác thực. Ok. Rồi, sau khi tạo xong dự án này chúng ta sẽ tạo ra các trang view. Ở đây mình sẽ tạo ra một cái trang view đầu tiên ha, một cái đơn giản thôi. Mình tạm gọi trang này trang layout. Ở trong layout này á, thì có một số thông tin quan trọng sau các bạn cần ý cho mình. Đầu tiên là cái nội dung là content. Content đây là gì ạ? Đây là cái tên hiển thị ở trên chúng ta. Rồi. Ở đây là có một cái thông tin nữa là một cái location. Location đây là sẽ một cái địa chỉ của cái trang web mà sẽ hiển thị ở trên link. Thì lát nữa mà khi mà chạy dự án thì mình sẽ trình bày rõ tiếp hơn. Đây là cái icon. Icon ở đây thì trên chủ view á, thì nó sẽ tuân theo cái quy ước là material. Có thể gõ theo cái từ khóa. Các bạn truy cập vào trong web. Đây, cái kiểu thiết kế là material design. Thì ở đây thì chúng ta sẽ có một cái material design đây để cho chúng ta cung cấp là đầy đủ cái icon này chúng ta là gì.
thì các bạn sẽ truy cập theo cái trang web này để biết được xem là cái icon chúng ta đang dùng là cái loại nào. Ví dụ như là cái icon đây thì nó có cái đỉnh danh tên là Pay chẳng hạn. Còn cái icon mặc định của Fast Web Designer là có tên là Home. Đây chính là danh sách mà các icon đây. Các bạn có thể tìm trên một số trang web bất kỳ nào đó. Miễn sao là nó hỗ trợ là cái theo chuẩn là Google Material Icon. Đây. Rồi, roller là sao ạ? Roller đấy tức là quy định là xem là cái tài khoản này thì phải những quyền nào là có thể truy cập vào cái trang web này. Ví dụ như đây chúng ta đang khai báo role là admin và operator, tức là những tài khoản có quyền admin và operator thì đều được phép truy cập vào đây. Tài khoản thì được truy cập vào cái trang này. Tức là ứng dụng Ekada web chúng ta có thể có rất là nhiều page, rất là nhiều trang. Có những trang là chỉ có giám sát không thì admin hoặc operator đều vào được. Nhưng có những trang liên quan tới như là cấu hình, setting, cài đặt, report thì chỉ có cái tài khoản admin mới được vào thôi. Thì lúc này chúng ta sẽ khai báo ở đây. Ví dụ như là chỉ có admin mới vào được thôi thì chúng ta sẽ chỉ là ghi chữ admin. Còn nếu cả admin và operator thì chúng ta sẽ gọi là operator. Cái quyền này là chúng ta gõ cách nhau bằng dấu phẩy. Ở đây có các thông số như là interval, mark write time, timeout, tính ra thời gian giây. Tức là cái dự án web của chúng ta là một dự án Ekada thì về bản chất nó phải đáp ứng được cái yêu cầu là phải real time kết nối dữ liệu. Tức là phải kết nối được dữ liệu real time từ web cho tới WinForm. Thì theo cơ chế chúng ta là chúng ta sẽ tạo ra một cái chu kỳ quét. Chính xác hơn là là sau bao lâu thì dữ liệu trên web sẽ được cập nhật một lần. Các bạn hình dung ở đây con số interval này cũng tương tự giống như time ray ở trên chúng ta thiết kế start trên iTag Builder vậy. Là chỉ cái thời gian chúng ta biết là sau bao lâu dữ liệu sẽ được cập nhật lên giao diện web. Cái dữ liệu này sẽ được kết nối tới WinForm và kết nối lên giao diện web. Chế độ mặc định chúng ta là 1000 ms, tức là 1 giây. Cứ sau 1 giây thì dữ liệu trên web sẽ được cập nhật một lần. Rồi, timeout là sao ạ? Timeout, dữ liệu của chúng ta được kết nối qua giao diện web, qua đường service, nên sẽ có trường hợp là do đường truyền mất kết nối hoặc vì một sự cố gì đó không thể kết nối lên dữ liệu. Thì chúng ta đặt ra cái giới hạn timeout, tức là sau khoảng thời gian bao lâu đó mà cái kết nối chúng ta vẫn không thành công, chúng ta không lấy dữ liệu, thì chúng ta sẽ hủy kết nối đi và coi như kết nối đó là bad. Thì cái thời gian mặc định đây là 3 giây. Sau 3 giây nếu không kết nối được tới service, không kết nối được lấy dữ liệu được thì hủy kết nối đi, coi như trạng thái chúng ta là dừng, báo bad. Mark write time, mark write tức là sao ạ? Dự án chúng ta là song song giữa chế độ là read tức là update dữ liệu liên tục, mà write tức là control và điều khiển. Trên một trang web chúng ta có thể thực hiện song song vừa là việc hiển thị vừa dữ liệu, vừa là việc điều khiển. Thì cái mark write time này là khi mà chúng ta điều khiển. Giả sử chúng ta điều khiển lần đầu mà thất bại, cái này có thể là do đường truyền chập chờn hay là một sự cố gì đó ở server chẳng hạn đi. Lần thứ nhất không được, chúng ta sẽ thử lần 2, lần 3, lần 4. Tức là chúng ta sẽ thử nhiều lần. Và mark write này là đỉnh mức chúng ta biết là chúng ta sẽ thử ghi bao nhiêu lần. Nếu chúng ta ghi giá trị xuống thất bại thì nếu sau 10 lần mà vẫn thất bại thì chúng ta sẽ bỏ qua, coi như là cái thao tác ghi đó là không thành công. Các bạn để ý các màn hình giúp mình ha. Đầu tiên là content, là cái tên sẽ hiển thị ở trên button lúc chúng ta điều hướng. Location home, chỗ này thì mình cũng sẽ giải thích chi tiết luôn. Location home của chúng ta là cái địa chỉ đường link trang web. Bởi vì mỗi trang như thế chúng ta sẽ có một cái trang web
sẽ có tương ứng và là một cái đường link duy nhất cho mỗi trang. Content là cái tên hiển thị, nhưng trong đó cái thông số quan trọng nhất chính là cái thằng location này. Ví dụ như là ví dụ mà ban đầu chúng ta đang làm đi, localhost template, thì các bạn thấy ngay là ở đây chúng ta sẽ có một cái số cái đường link. Giả sử như là nó sẽ đối với phát quy tắc đầu tiên là cái đường link dẫn vào trang login. Sau đó khi vào cái trang con á, thì sẽ cách nhau bằng dấu thang. Rồi sau dấu thang này là chính là location của từng trang. Ví dụ muốn vào trang home thì địa chỉ sẽ là thang home. Muốn vào trang report sẽ là thang report. Và đây chính là địa chỉ định danh duy nhất cho từng trang của chúng ta. Content thì là giá trị hiển thị trên giao diện mà thôi. Trên chỗ button thì nó có thể trùng lặp, nhưng cái giá trị location này là duy nhất, là cách mà để chúng ta điều hướng giữa các trang trên trình duyệt browser, nên nó phải là duy nhất. Ở đây ví dụ như là chúng ta đang tạo ra một cái trang tên là layout. Thì chỗ này location đây mình sẽ đặt là layout, được chưa? Cái trang layout này thì có tất cả các quyền vào luôn. Admin Monitor, mình nhấn OK. Rồi, tạo tiếp trang thứ hai là trang report. Trang report này có hiển thị, cái tên hiển thị là report ha. Viết hoa chữ cái đầu chẳng hạn để dễ phân biệt. Location report phải là duy nhất. Rồi, icon. Ở đây thì cái trang report này giả sử như mình giới hạn là chỉ có cái quyền là admin vào thôi thì ghi là admin. OK. Tương tự thiết kế một cái trang thứ ba là setting. Tên hiển thị giao diện là setting. Cái location, cái đường link trong web phải là duy nhất là tên setting. Setting thì chỉ có admin vào thôi. Rồi, vậy là coi như là mình thiết kế một cái nhanh cái trang web hướng dẫn là cái trang web của chúng ta sẽ có 3 page là layout, là có thể admin và operator đều vào được. Report thì cả admin, chỉ có admin vào. Rồi setting là cũng chỉ có admin vào được thôi. Rồi, tương tự tiếp tục ở trang layout này thì chúng ta sẽ thiết kế ra cái giao diện. Ở đây thì mình sẽ thiết kế một cách đơn giản trước các bạn ha. Ở đây thì mình sẽ thiết kế tương tự, mình sẽ thiết kế lại tương tự giống như cái Fast Web Example của chúng ta. Layout này chúng ta sẽ chia ra làm các hàng, chúng ta sẽ có 3 hàng đi. Tương tự giống như cái Fast Web Example ha, mình sẽ làm lại, vừa làm vừa giải thích. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái hàng là route. Đầu tiên là chúng ta sẽ khai báo ra các cạc, route cạc. Vào route cạc. Một hàng như này chúng ta sẽ chia ra làm các cột. Hàng xong thì chúng ta sẽ báo cột cả ha. Rồi, trong cột này thì chúng ta sẽ khai báo ra các phần tử. Ở đây thì mình sẽ khai báo ra 4 phần tử đi. Là ai cạc ha. Đây thì cái tiền này, đây là cái điểm name chúng ta để phân biệt. Các bạn điền ở đây là ví dụ như là cái tag của chúng ta đang muốn kết nối tới là 3 tag là value 1, value 2, value 3 và value 4 ha. Value 1, cái tên hiển thị là gì? Thì đây là cái display, cái giao diện hiện lên. Chúng ta sẽ làm nhanh. Value 1. Được chưa? Rồi tag này chúng ta muốn kết nối là tag value. Màu sắc là gì? Cái đây là cái icon. Cái thông tin icon này là sao nhỉ? Icon ở đây thì nó sẽ tuân theo cái quy tắc là của một cái quy định, nó tên gọi là icon của welcome. Đây, các bạn có thể gõ trên cái từ khóa là icon. Đây, ở welcome. Phiên bản V.5. Phiên bản V5. Icon. Đây. Ở
Ở đây chúng ta có rất là nhiều cái icon. Thì về cái quy ước này kiểu sao ạ? Đây, chúng ta có một cái quy ước như vậy các bạn. Là khi các bạn mà hiển thị một cái kiểu icon trên á, thì các bạn sẽ truy cập tới cái bộ thư viện là icon function này. Thì nó sẽ tuân theo một số quy tắc. Đầu tiên là cái solid và regular. Solid tức là khi mà các đối tượng các bạn muốn hiển thị full màu, còn regular tức là chỉ hiển thị cái viền mà thôi. Hiển thị full màu và hiển thị viền. Đây, thế này là full màu. Còn chỉ hiển thị viền không á là nó như vậy. Solid. Cái phiên bản free của chúng ta thì hiển thị một số đối tượng giới hạn thôi. Solid là full, điền màu full vào. Regular thì chỉ có hiển thị là cái viền thôi. Được chưa? Rồi, theo như quy định của chúng ta, theo như quy ước, thì nếu như chúng ta muốn hiển thị mà cái kiểu solid thì có cái tiền tố bắt đầu là FAS. Còn nếu regular thì tiền tố sẽ là FAR. Rồi, sau đó thì có bắt đầu bằng từ FA để thăng. Thì cái dấu phần trăm này, thì dụ cái dấu sao này tức là sao? Dấu sao này sẽ chính là tên của cái đối tượng mà chúng ta muốn làm đây. Ở đây chúng ta có rất là nhiều cái icon. Muốn tên nào thì chúng ta muốn ra một cái tên đó. Ví dụ như ở đây mình sẽ lấy một cái đối tượng ha. Chúng ta sẽ lựa chọn một cái value, chọn một cái icon mới đi. Mình sẽ lấy cái thằng này chẳng hạn ha, Certify chẳng hạn đi. Đó, thì lúc này theo như quy ước của chúng ta, nếu như chúng ta muốn hiển thị review thì chúng ta sẽ có tiền tố bắt đầu là FAS, tức là hiển thị full màu, còn không là FAR. Rồi sau đó FA gạch ngang, chỗ phần trăm này là thay bằng cái tên icon mà chúng ta muốn điền. Ở đây chúng ta còn có thêm một số tùy chỉnh. Ví dụ như chúng ta muốn điều chỉnh về size thì sẽ thêm một số đối tượng vào trong cái này vào. Ví dụ như là FAXS là kích thước nhỏ, rất là nhỏ. Rồi SM, LG, 2X, 3X, 5X, 7X, 10X là kích thước sẽ tăng dần lên. Nếu có thêm một cái hậu tố là FA gạch ngang FVK này thì đây là cái đối tượng mà chuyên dành cho cái icon. Thì khi chúng ta khai báo này thì cái icon chúng ta sẽ được kích thước là sẽ được lệch qua bên phải. Thì lát nữa chúng ta sẽ demo, chúng ta sẽ lại dễ hình dung hơn. Rồi, nếu thêm một cái đối tượng là thêm một cái ký tự là FA gạch ngang spin thì sẽ tạo ra một cái hướng động là chuyển động tròn. Rồi, muốn xoay theo một góc bao nhiêu độ thì thêm cái đối tượng là FA gạch ngang rotate rồi bao nhiêu độ đó. Ở đây thì chúng ta đang sử dụng cái hình ảnh robot. Ở đây mình sẽ chọn một cái hình ảnh nào đó cho dễ hình dung ha. Đây, chẳng hạn như này, crosshair ha. Để lát nữa chọn đối tượng đối xứng, để lát nữa chúng ta chọn test luôn cái hiệu ứng là spin luôn ha. Rồi, chúng ta nhấn OK. Các bạn thấy ngay là các thông số như là color icon này chúng ta là tùy ý. Decimal place đây chính là cái số từ số tập phân mà chúng ta muốn hiển thị. Ở đây là mình đang cho hiển thị là 2 số chữ số tập phân, 2 chữ số cho số phẩy. Hiển thị theo cone 3, tức là hiển thị 3 trên tổng số 12 cột. Rồi, mình nhấn OK ha. Rồi, sau đó chúng ta sẽ nhấn tiếp value 2. Chúng ta sẽ tạo ra các cạc mới. Chỗ này thì để cho nhanh chúng ta có thể chọn là copy và paste ra. Copy, paste.
Lúc này đây chúng ta đây là value 2. Chúng ta hiển thị lại là value 2 ha. Chỉnh tắt value 2. Phân tử này xem để xem cái sự khác biệt. Tương tự value 3. Rồi, lúc này chúng ta sẽ thêm vào đây một cái hậu tố là FA spin để thử xem là nó xoay như thế nào ha. Đó, chúng ta tạm thời làm 3 phần tử trước thôi. Rồi, đăng ký dự án luôn. Rồi, đăng ký xong. Xem sự khác biệt đã. Đăng ký xong thì chúng ta sẽ vào cái template này. App config, copy cái folder này. Bỏ vào dòng thư mục public của chúng ta. Rồi, sau đó chúng ta sẽ tải lại trang web. Các bạn thấy không ạ? Đây là cái sự khác biệt khi chúng ta sử dụng các gói icon khác nhau. Đầu tiên là cái value 1. Value 1 chúng ta là có thêm một cái tiền tố là FA là V kép, FA V kép. Thì các bạn thấy cái icon chúng ta là nó sẽ bị lệch về góc hơn. Cái kiểu này là dùng để cho kiểu fix icon. Cái kiểu này cho nên sẽ thích hợp kiểu icon hơn. Còn nếu như kiểu bình thường á thì nó sẽ không bị lệch. Nó hiển thị ở trung tâm, góc lệch bên phải. Rồi, còn nếu như thêm có một cái thì sẽ tạo ra cái hiệu ứng chuyển động quay cho cái icon của chúng ta. Có 3 trang. Layout các bạn thấy đây. Đây chính là cái location mà mình đề cập từ ban đầu. Cái trang này chúng ta có location là layout. Trang report có location là report. Setting có location là setting. Đây, khi qua report là thay đổi đây. Setting. Các bạn có thể quay tới quay lui đều được hết. Cái dự án web của chúng ta là kiểu single page. Thế thành ra các bạn có thể thấy tức là thực chất là nó là một trang web, nó chỉ tự động render ra các view khác nhau tùy theo cái thao tác của chúng ta mà thôi. Nếu các bạn thấy ngay là khi chúng ta chuyển cho các trang, khi chúng ta chuyển các trang thì cái thanh refresh trên browser đây chúng ta là không có refresh gì. Đây cái kiểu mà trang không có tự động refresh lại thì đây là cái kiểu mà trang web là kiểu single page. Được chưa? Rồi, ở đây chúng ta đang vào cái tài khoản admin. Rồi, bây giờ mình thử vào cái tài khoản operator xem có gì khác không nhé. Đây, các bạn có thấy gì khác không ạ? Lúc này ở trang admin chúng ta có đến 3 trang là layout, report và setting. Nhưng bây giờ khi chúng ta vào bằng tài khoản operator thì chúng ta chỉ có một trang duy nhất là layout thôi. Thì nguyên nhân đó là do trong quá trình thiết kế. Trong quá trình thiết kế chúng ta thấy là ở trang layout
là chúng ta cho phép là admin và operator được vào. Còn trang report thì chúng ta chỉ cho phép admin mà thôi. Chỉ cho phép admin vào mà. Đó. Chúng ta chỉ cho phép admin vào thôi, nên thành ra là không hiển thị, không render ra cái view này ra. Rồi, quay trở lại ha. Chúng ta thử nhập một cái tài khoản 7 coi sao. Thì nó sẽ báo ngay là cái tài khoản này không đúng. Chỉ khi nào mà bạn khai báo đúng cái thông tin đó thì nó mới được vào. Đây, các bạn thấy ngay này. Đây chỉ là description mà chúng ta đang khai báo ban đầu đây. Fastweb example. Đây, Fastweb example đây. Đợi khi chúng ta truy cập vào thì có một cái thông chữ là monitoring system hiển thị ở trên tiêu đề trang ở header. Thì đây chính là một cái brand, đây là một brand name. Đây. Thông tin là của cái layout thì các bạn nhớ như vậy đó. Rồi còn cái icon đây. Icon đây chính là cái hiển thị ra cho bạn biết xem cái icon đây. Cái kiểu icon này là home. Còn nếu như bạn muốn chuyển một cái icon khác thì các bạn sẽ chọn ra một cái đối tượng hình ảnh khác. Chẳng hạn như ở đây mình sẽ thay đổi cái cấu hình của trang setting ha. Đây, mình sẽ chuyển ra cái icon là icon setting. Các bạn có thể tra ở trên Google các thông tin về material icon đây. Setting. Rồi, đăng ký lại. Vào cái thư mục gốc của chúng ta. Đây. Rồi, chúng ta log out ra để nó tải lại trang mới. Admin. Đây, các bạn thấy ngay. Khi chúng ta chuyển sang icon mới thì đây là setting đây. Thì nó chuyển ra là cái biểu tượng icon của cái răng cưa. Đây chỉ là cái cấu hình của setting. Rồi. Vậy là coi như là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần là giới thiệu tổng quan là về hai cái đối tượng đầu tiên. Là application này, app này, view này. Rồi chúng ta sẽ đi tiếp các phần tử con khác là route. Trong route này thì chúng ta chỉ cần đơn giản là khai báo là cái tên. Thì theo như mặc định route chúng ta là hiển thị full một cái hàng luôn là 12 cột. Rồi. Trong cột này thì chúng ta chỉ cần có thêm một cái thông số là read column thôi, là chúng ta cứ ước xem là cái hàng nó có bao nhiêu cột. Cách sắp xếp cột cũng tương tự giống như cách sắp xếp các phần tử vậy. Là khi mà điền vào trong hàng á, thì sẽ chia theo cấu trúc là tối đa là 12 hàng thôi. Cái cột mà chúng ta khai báo là kiểm tra là bao nhiêu. Nếu quá 12 thì nó sẽ tự động nhảy xuống một cái cột mới. Tự động nhảy xuống một cái hàng mới. Rồi, giờ chúng ta sẽ ở đây mình làm ví dụ đơn giản vậy thôi ha. Ở đây mình sẽ tạo thêm một cái phần tử value 4 nữa ha. Hai cạc. Để cho hiển thị đủ thông tin luôn. Mình có thể chọn một cái màu sắc khác. Màu sắc này chúng ta có thể tự động điều chỉnh luôn. Rất là tùy ý, rất là linh hoạt luôn. Ok. Rồi, ngay cả icon, số tự phân đều rất là linh hoạt. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu về một số cái component khác. Mình sẽ vừa làm ví dụ, vừa thao tác, vừa hướng dẫn về giới thiệu về một số cái đối tượng. Rồi, chúng ta sẽ đến một cái tạo thêm cái hàng mới. Hàng này là của chạc. Rồi. Trong cái chạc này thì chúng ta sẽ thiết kế theo kiểu là cái chạc của chúng ta là 11 hàng. Tạo ra một hàng mới thì mình sẽ thiết kế ra có 3 chạc đi.
mình sẽ thiết kế ra hai chạc, 2 hoặc 3 chạc đều được hết. Bởi vì cái đối tượng chạc của chúng ta là hỗ trợ 3 kiểu là line, P và bar. New round new round chạc, ở đây thì mình sẽ tạo new một cái column. Đây là côn của line chạc ha. Côn line chạc. Ở đây thì mình sẽ thiết kế theo kiểu khác so với cái fast assemble. Fast assemble chỉ có một cột một hàng thôi. Ở đây mình sẽ thiết kế là một hàng sẽ có 2 cột đi. Thì để chia đều ra 2 cột thì sẽ là 6. Chia đều 6 ra. Dạng côn này mình thiết kế ra 2 cột. Cột này á, thì dành cho 3 chạc. Rồi trong chạc này á, thì chúng ta khi chạc xong rồi á, thì chúng ta sẽ tạo ra add thêm một cái phần tử vào. Ở đây chúng ta sẽ là ai chạc. Đây là line. Line chạc này thì có cái content là cái tên tiêu đề ở phía trên của nó là gì. Mình tùy đặt luôn ha. Ở đây mình có thể đặt tên là line chạc. Cái kiểu có những kiểu nào thì đối với cái kiểu chạc trong phiên bản 1.1 này của 1.0 này chúng ta của Fastweb này ấy, thì có 3 kiểu 4 kiểu là line chạc, 3 chạc, pi và donut. Ở đây mình chọn là line. 2, tức là quy định xem là khi chúng ta render ra giao diện thì cái chạc này sẽ chiếm chiều cao là bao nhiêu pixel. Ở đây là 200, mình giữ nguyên luôn ha. X label là cái label theo trục x, trục ngang, tên theo trục đứng, trục tung. Read column. Ở đây thì mình chia ra làm 2 cột rồi. Muốn hiển thị full cột đó thì sẽ để là côn 12. Ở đây còn có thông tin là các item. Item tức là cái chạc này sẽ gồm có những cái phân tử nào, có bao nhiêu. Nếu là 3 thì có bao nhiêu cột. Ở đây thì mình sẽ vẽ cho các thằng là value 1, value 2 ha. Content là cái tên hiển thị, tag name đây chúng ta sẽ vẽ cho value 1. Màu sắc thì chúng ta phải tùy ý là một cái màu nào đó, tùy mình có thể chọn những bảng màu. Ok. Cái thứ nhất rồi. Value 2. Chọn màu sắc khác. Đỏ, xanh dương. Tiếp tục value 3. Rồi, value 4. Rồi chúng ta sẽ chọn một cái màu khác. Xong nhấn OK. Vậy là coi như chúng ta đã tạo ra các item cho chạc của chúng ta. Cái kiểu chúng ta đang chọn đây là có line chạc. Tức là chúng ta sẽ vẽ 4 đường. Mỗi đường là sẽ tương ứng với giá trị của một tag, màu sắc khác nhau và một cái tên hiển thị khác nhau. Tương ứng là value 1, value 2, value 3 và value 4. Ok. Rồi, tiếp tục ở côn 3 chạc này thì về cấu hình cũng tương tự y chang, chỉ khác nhau về cấu hình chuyển đổi giữa line hay bar gì đó ấy. Thì ở đây mình sẽ copy. Nhấn copy qua 3 đây. Thì nhấn pass. Rất là nhanh chóng, tiện lợi không ạ? 3 chạc. Rồi, tạm thời vậy đã ha. Giờ chúng ta thử register để xem kết quả như thế nào. Kiểu làm của chúng ta là vừa làm vừa thử,
từ cái thư mục thiết kế qua cái thư mục chạy. Các bạn thấy không? Chúng ta không cần phải thay đổi gì file cấu hình hết. Rồi, sau khi copy xong chúng ta vào là cái địa chỉ này. Lai chạc 3 chạc. Ở đây mình quên cho cấu hình là cái thằng này là 3. Chúng ta log out ra lại đi. Chỉnh sửa lại file cấu hình. Ở đây 3 chạc thì phải vô đây chỉnh lại đây là 3. Côn 6. Côn đây chúng ta là 16 luôn ha. Do lúc này chúng ta để 12 nên nó quá hàng nên nó tự động xuống hàng luôn. Rồi register lại. Ở đây có một ý mà sẵn tiện đây mình cũng nói luôn là khi mà chỉnh sửa file cấu hình á, thì lúc mà các bạn mở cái giao diện web lên thì có cái hình ảnh ở trong background đó. Thì một câu hỏi đặt ra đây là khi chúng ta muốn thay đổi cái hình ảnh đó thì sao? Thì để có thể thay đổi cái hình ảnh background ở trang email đó thì các bạn vào trong cái thư mục template, vào trong folder email thì có một cái tên có tiêu đề là background với cái đỉnh giảm mặc định là PNG đây. Thì các bạn chỉ cần thay bằng cái hình ảnh khác với việc là giữ nguyên cái tên gọi background và cái đuôi extension là PNG là được. Ở đây giả sử như mình có chuẩn bị một cái file folder khác, một cái hình ảnh khác đi. Mình chỉnh sang hình ảnh này. Khi chỉnh sửa hình ảnh thì các bạn có một lưu ý là chúng ta nên xóa cái trình duyệt của chúng ta. Bởi vì một số cái file như là file JavaScript hay là file hình ảnh á, thì thường được hay lưu trên cái bộ nhớ đệm của trình duyệt. Nên chúng ta cần phải xóa lịch sử, xóa cây để tránh bị hiển thị sai. Đây các bạn thấy không? Đây chính là hình ảnh mà mình vừa mới update đây. Đây. Trong folder template email. Các bạn chỉ cần thay đổi hình ảnh ở trong folder này là sẽ thay đổi được cái hình ảnh hiển thị ở trang login. Rồi đây. Đây chính là cái giao diện mà chúng ta vừa làm đây. Đúng không ạ? Value 1, value 2, value 3, value 4. Đây là lai chạc 3 chạc. Ở đây có một cái phần mình thiết kế sai là column 4. Value 4 này là sẽ ra lỗi. Chưa điền tag name. Các bạn thấy không? Khi chúng ta chưa điền tag name thì nó sẽ không hiển thị trạng thái unstable, tức là không xác định. Không, cái tag này là không có kết nối được, không biết nó có tồn tại hay không. Chỉnh sửa lại thành là tag value 4. Ok. Rồi, ở đây thì mình mới demo chúng ta là lai chạc và 3 chạc. Giờ chúng ta sẽ làm thêm 2 cái chạc còn lại là P và donut nhé. Chỉnh sửa luôn, đây là 3. Dạ. Ở đây chúng ta có thể add thêm. Chúng ta sẽ copy đi. Đây là cone của pi chạc. Chúng ta sẽ tạo ra cái cột của pi chạc, rồi tạo ra cái cột của donut chạc. Ở đây cái khai báo rig chúng ta là 6. 6 là 12, còn hai phần tử này là dôi ra thì nó sẽ tự động xuống một hàng. Nên thành ra khi ở đây chúng ta khai báo 6 này, đây 6, đây 6, đây 6 thì hai thằng này là tổng là 12, nó nằm trên một hàng. Pi và donut do dôi ra 12 thì nó sẽ tự động xuống hàng mới. Đây, đổi tên thành là pi chạc. Pi chạc. Pi chạc. Ok. Donut đổi tên lại. Donut chạc.
donut chạc. Rồi, chúng ta register tiếp. Sau đó lại tiếp tục copy cái file config và đăng ký đây vào trong interrupt lại. Các bạn nhớ nhé, để cho dự án web chúng ta chạy một cách ổn nhất mà cũng đảm bảo nhất thì toàn bộ cái thư mục mà cấu hình web chúng ta là nên để trong thư mục là www-root. Rồi, chúng ta login ra. Khi logout ra thì nó sẽ login vào một lần á. Khi mà login vào một lần mới á thì nó sẽ tự động load lại cái giao diện mới cho chúng ta. Đây. Đây là cái đồ thị chúng ta đây các bạn. Rồi. Cho dễ quan sát mình thử thay đổi một cái thông số nhé. Ví dụ như là value đây đi. Cho nó tăng lên là 50. Đây, các bạn thấy ngay là thay đổi ngay lập tức phải không ạ? 75. Đây, đồ thị đây. Like chạc, 3 chạc, pi, donut. Rồi. Các bạn có thể ngay là khi mà sử dụng Fast Web ngay á thì chúng ta có thể thực hiện giữa hai chế độ, vừa thiết kế mà vừa lực là auto hot luôn. Tức là vừa thiết kế xong là chúng ta xem biết ngay được cái kết quả nó chạy như thế nào luôn. Chỉ cần thay đổi lại cái file cấu app config là cái dự án chúng ta là tự động upload lại ngay. Rất là nhanh chóng, rất là tiện lợi. Rồi tiếp theo thì trên trang layout này chúng ta sẽ tạo thêm một cái hàng mới. Hàng này thì chúng ta sẽ tạo ra là một cái Align Viewer. Add thêm một Align Viewer. Xuyên suốt trong cái ví dụ mình đang làm đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thông qua việc thao tác thực tế này. Chúng ta sẽ sử dụng tất cả các tool là có trong gói cài Fast Web luôn. Là có 8 tool ha. Ở đây chúng ta đã sử dụng hai cái là iCard và iChart. Mình nhầm, ở đây là chúng ta đang tạo một cái route. Route đây thì chúng ta đây là chính là route của Align Viewer. Rồi, chúng ta tạo thêm một column của Align Viewer. Align Viewer thì chúng ta sẽ hiển thị cho nó full hàng luôn. Thì đây chúng ta để cô 12. Tương tự, add thêm vào Align Viewer, New Align Viewer, 10. Đây là cái tên hiển thị connection. Thì cái kiểu connection này cũng tương tự giống như là cái phần mà mình đã giải thích trước ở authentication của app. Thì connection này nó sẽ trỏ tới cái chuỗi kết nối ở trong web config. Trong web config thì chúng ta đã khai báo ra một cái chuỗi connection có cái tên đỉnh danh là ATKDA. Thì giả sử bây giờ giống như là cái database, chúng ta cũng trỏ tới cái connection string này thì chúng ta chỉ cần khai báo là ra cái khác. Còn nếu giả sử như chúng ta có nhiều cái chuỗi kết nối đi, ví dụ như vậy, chúng ta có nhiều chuỗi kết nối thì chúng ta cứ khai báo là tạo ra nhiều hàng. Ví như là localhost rồi localhost 1 thì lúc này là ATKDA 1, tương tự ATKDA 2, ATKDA 3 thì tương ứng sẽ các địa chỉ khác. Local 1, local 2. Đây là cái ví dụ của mình chẳng hạn như vậy. Còn cái dự án mà chúng ta đang làm đây thì chúng ta chỉ có một cái database duy nhất. Thì chúng ta sẽ khai báo chung là cái tên là ATKDA. Dự án Fast Web của chúng ta có khả năng kết nối được tới nhiều database cùng lúc. Nó không bị giới hạn nhé các bạn. Table name là Align Block. Đây, chính là Align Block. Limit, tức là chúng ta sẽ hiển thị là giới hạn là bao nhiêu hàng Align ở chế độ hiện tại, hiển thị tối đa bao nhiêu. Hiển thị tối đa là bao nhiêu cái Align mà tính thời điểm gần nhất đây. Rồi, tương tự interval đây là cái thời gian cập nhật, sau bao lâu thì sẽ request cập nhật. Timeout là cái thời gian mà nó sẽ tự động hủy mà khi mà kết nối bị thất bại. Rồi, read column đây là cách phân chia cũng tương tự như mình đã trình bày phần trước.
chúng ta sẽ hiển thị full hàng nên sẽ là côn 12. Rồi ok. Register nhé. Rồi, sau khi update xong thì các bạn thoát login log out ra, login lại để refresh lại cái trang mới. Đây chỉ là kết quả của chúng ta đây, rất là nhanh chóng, phải không ạ? Đó. Cái thông tin này chính là cái Alarm Viewer này chính là được kết nối tới database này của chúng ta đây, localhost root 10110 table alarm log. Vậy là coi như là chúng ta đã thiết kế xong cái trang layout rồi đấy. Có iCard này, iChart này, đồ thị này, Alarm Viewer này. Rồi giờ chúng ta sẽ thiết kế hai trang còn lại là report và setting nhé các bạn. Rồi, thiết kế ở trang report và setting. Report đây thì mình sẽ làm một cách nhanh chóng, làm có hai kiểu report ha. Report data và report alarm. Chúng ta sẽ add ra hai hàng. Raw data và raw alarm. Rồi. Các báo cáo này thì hiển thị cho full code hết luôn ha, full hàng hết luôn. Chúng ta sẽ để là code 12. Code 12 hết. Code alarm cũng 12 luôn. Rồi, ở đây chúng ta sẽ add ra cái phần tử tiếp theo là data reporter. Is 10. Tương tự, kết nối tới chuỗi connection là Atekada, table là data log. Đây, table là data log. Các bạn sẽ lựa chọn cái table kết nối là gì. Timeout, cái thời gian request tới sau bao lâu mà không kết nối, không lấy được dữ liệu thì hủy kết nối. Đơn vị là miligiây. Rồi item, tức là muốn báo cáo report những cái phần tử nào. Name đây chúng ta có thể giả sử đây mình sẽ báo cáo là các value 1, value 2, value 3 và value 4 nhé. Đây. Ở đây chúng ta mình sẽ khai báo ra là lấy, mặc dù cái table chúng ta rất là nhiều, nhưng ở đây mình sẽ lấy một số thôi. Là value 1, value 2, value 3 và value 4 nhé. Ở đây thì chúng ta có thể lựa chọn màu sắc hiển thị khác nhau khi chúng ta xuất ra báo cáo Excel. Alias, ở đây các bạn lưu ý là alias đây là phải khớp với cái table name, phải khớp với cái column name ở trong database chúng ta có value gạch ngang space 1 này, value 2, value 3, value 4 này, có cái khoảng trắng ở giữa, các bạn phải để ý ha. Value 1, rồi muốn hiển thị màu sắc gì? Ví dụ như mình muốn cho nó hiển thị màu đỏ đi. Màu đỏ hơi nhạt nhạt xí. Ok. Rồi, value 2. Value 2 thì màu xanh dương mà nó hơi nhạt nhạt. Ok luôn. Value 3. Value 3 thì hiển thị xanh là cây mà cũng hơi nhạt nhạt. Rồi, value 4. Màu cam mà cũng hơi nhạt nhạt luôn. Rồi, muốn chúng ta xuất ra báo cáo. Để ý là cái alias ha. Alias đây là phải khớp đối với các column name trong database. Ok. Rồi, sang thiết kế Alarm Report. Alarm Report thì nó khá là đơn giản hơn, bởi vì nó sẽ xuất ra toàn bộ chứng từ trong cái bảng của chúng ta luôn ha. Chuỗi connection là Atekada, table là Alarm log. Ok. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ nhấn register thử nhé. Yes.
admin đây, trang layout chúng ta đây, trang report đây này, các bạn thấy ngay ha, chúng ta tạo là có hai cái phần tử đây, data reporter và element reporter. Rồi chúng ta thử xuất báo cáo nhé. Dữ liệu của chúng ta là nằm trong ngày mùng 6 tháng 1. Ở đây là mình đang sử dụng cái tài liệu, cái database backup của example ha, làm nhanh. Vậy ngày mùng 6 apply rồi, report đây, xuất Excel rất là nhanh chóng luôn ạ. Đây, màu sắc của Excel chính là cái màu sắc mà chúng ta đang cấu hình lúc này đây, đỏ, xanh, xanh lá, cam. Tương tự bên chạc cũng vậy. Rồi, chúng ta xuất báo cáo ở lem luôn nhé. Xuất report. Dữ liệu là gần như ngay tức thời luôn, rất là nhanh chóng. Từ ngày nào đến ngày nào đó, từ thời điểm nào đến thời điểm nào. Rồi, các bạn thấy thực sự là lúc này giờ do là mình cũng giải thích khá nhiều, chứ nếu như chúng ta mà đã làm quen thao tác thì rất là nhanh. Sẵn tiện có một cái vấn đề đây mình cũng nói luôn là chủ cái phần report nhé. Có một mục search ở đây, các bạn có thể điền cái thông tin tra cứu của mình vào. Điền thông tin gì đó, ví dụ là value 1 đây. Các bạn thấy ngay là nó sẽ lọc ra các bạn những cái hàng nào mà có khớp đối với cái thông tin mà chúng ta điền vào. Có mục search. Tương tự ở ngoài ở Lamp Viewer cũng sẽ có cái search. Ví dụ như chúng ta muốn search của fast của value 1 đi. Là có đây này. Rồi xong. Vậy chúng ta thiết kế xong cái trang thứ hai là data report, cũng như là hai cái component là iData Reporter và ILM Reporter. Giờ chúng ta sẽ thiết kế cho các tool còn lại với trang setting các bạn nhé. Trang setting control thì đối với nhóm tool control thì chúng ta sẽ có ba cái tool, 3 component. Đó lần lượt sẽ là switch. Switch là điều khiển, chuyên về điều khiển là các tín hiệu on off gì đó. Có 2 giá trị thôi, một giá trị là active, một giá trị là passive. Và cái giá trị value của active hay passive này là tùy chúng ta chọn luôn. Ví dụ như chúng ta có thể quy ước là 0 là tắt, 1 là mở, hoặc là 0 là tắt, 2 là mở đều được hết. Đó là switch. Switch. Ở đây mình nhầm ha, đang chọn view rồi. Ở đây chúng ta phải chọn là route chứ. Route switch. Tương tự chúng ta sẽ chọn cái route thứ hai là route slider. Chúng ta có 3 đối tượng điều khiển là switch, slider và input. Mình sẽ tạo ra example hết luôn. Rồi switch thì chúng ta sẽ có các 4 cái tắc mà chúng ta đang làm đây là status 1, status 2, status 3 và status 4. Rồi mình sẽ add nhé. Route, ở đây chúng ta còn column nữa. Col switch. Cột phun hàng luôn ha. Tức là col 12. Mời switch đây. Switch này là switch của value 1. Ở đây thì có cái then là cần tên là tên hiển thị. Được chưa? Rồi tắt ở đây chúng ta là value 1, value 2, value 3 gì đó, status. Ở đây chúng ta là switch thì chúng ta sẽ là status. Status 1 chúng ta điều khiển on off của cái tắt status ha. Rồi cái color tức là cái màu mà khi chúng ta muốn trạng thái kích hoạt on là màu gì, mặc định màu ốp là nó sẽ tắt trạng thái màu trắng, còn khi mà chuyển màu thì nó màu gì. Ở đây thì mình sẽ chọn cái màu là màu theo đúng nguyên bản, màu xanh khá đậm, on. Rồi ở đây size chúng ta có cái gì, cái size là cái kích cỡ của cái switch chúng ta là có 3 kiểu: default, smart, larger.
tức là kiểu bình thường, kiểu nhỏ hay kiểu lớn. Ở đây thì mình sẽ đầu tiên là mình sẽ chọn những kiểu nhỏ trước đi ha. Value on, khi on thì nó sẽ ghi 1, khi off là bằng 0. Call 3, tức là hiển thị 3/12 hàng, tức là 1/4. Ok. Ở đây là phải là status 1 chứ ha. Rồi, copy ra cho nhanh nhé các bạn. Status 2. Status 2. Đây sẽ chọn là kiểu default ha. Status 3. Lớn dần lên ha. Rồi status 4. Để default đi. Rồi, xong thiết kế về cái switch. Rồi sang slider. Slider đây là điều khiển theo kiểu thanh trượt, là dành cho kiểu analog slider. Đầu tiên chúng ta sẽ thiết kế cho analog là value 1 trước đi ha. Tag name value 1. Giá trị nhỏ nhất lớn nhất bao nhiêu? Step bước nhảy. Bước nhảy đây kiểu như là cái độ chia nhỏ nhất mà có thể là bao nhiêu? Các bạn có thể đặt là 1, 2, 3 hoặc không gì đó. Ở đây mình đặt là 1 chẳng hạn đi. Skin. Ở đây có rất nhiều cái skin, tức là cái giao diện hiển thị trên đó. Big là kiểu lớn, flat là hiển thị kiểu phẳng. Rồi round là cái hiển thị theo kiểu. Rồi square là hiển thị cái thanh trượt có dạng hình vuông. Thì ở đây thì mình sẽ hiển thị sâu hay ra hết luôn ha, để lát này chúng ta để xem cái sự khác biệt. Value 1 rồi copy ra. Value 2. Rồi, chọn những kiểu skin khác ha. Flat phẳng ha. 3. Value 3. Modern 4. Sharp. Rồi, chúng ta sẽ có thể hiển thị cho hết luôn. Cho hiển thị cái kiểu của nó luôn ha. Đây là kiểu sharp, đây là kiểu round. Còn đây là sẽ kiểu gì? Square. Cái này là hiển thị chung là cái thằng tag value 4 luôn. Rồi, tương tự tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra input. Input là nhập giá trị vào. Thì có thể là một giá trị unlock hoặc là gì, unlock hoặc là digital bất kỳ. Ở đây mình chọn hiển thị là unlock hết cho nó dễ làm. Chỉ cần khai báo tag name thôi, đơn giản. Chúng ta khai báo call 3, tức là hiển thị 1/4 hàng. Copy Ctrl C, Ctrl V bằng phím nhanh. Thiết kế rất là nhanh luôn các bạn. Các bạn thấy ngay là một khi mà chúng ta đã hiểu cái cơ và làm nhanh và làm thì thật sự thiết kế rất là nhanh luôn. Đối với Fast Web này thì chúng ta có thể thiết kế web mà chúng ta không cần phải sử dụng ngôn ngữ lập trình nào, cũng không cần phải code dòng nào luôn. Đây là một tính năng mới cũng rất là hay trong gói phiên bản ATECADA phiên bản 3.0. Rồi xong, lưu register, đăng ký dự án mới. Rồi sau đó chúng ta sẽ copy cái file thiết kế từ thư mục gốc, thư mục thiết kế vào trong thư mục chạy. Rồi, logout ra nhé. Admin. Đây là trang layout. Dữ liệu kết nối ngay lập tức. Rồi, đây là trang deport. Rồi, quan sát cái trang setting của chúng ta nhé. Đây. Các bạn thấy không ạ? Cái layout lúc này chúng ta chia ra là cái switch. Thì kiểu này là kiểu small. Small là nhỏ như vậy.
Đây là kiểu default. Còn đây là kiểu big. Đó. Tương tự các tranh slider chúng ta thì đây là kiểu big này, kiểu flat này. Cho chúng ta nhiều cái skin, tùy ý chúng ta lựa chọn. Đây là value 1 là kiểu big này. Value 2 là kiểu flat này. Value 3 là kiểu modern này. Value 4 là kiểu sharp này. Tiếp theo là kiểu round này. Và cái cuối cùng là square, vuông này. ba cái component cuối này là chung một tắc, nên các bạn thấy ngay là khi chúng ta điều khiển một cái ấy, là nó tự động đồng bộ hết luôn. Ở dưới input cũng như tất cả mọi cái. $50 update cho value 1. Cái này lên 100. Lên 100. Đó. Tương tự status cũng vậy. Chúng ta có thể gạt. Lúc này toàn bộ các tắc của chúng ta là về bằng không hết. Đây. Rồi, lên 1 hết, lên 1. 3 thằng đầu ha. Đây. Rồi. Vậy là coi như là trong cái phần video này là mình cũng đã trình bày xong cho bạn hướng dẫn về cách sử dụng các tool cũng như các tính năng trong gói FastWeb trực tiếp thao tác trên giao diện phần mềm FastWeb Designer. Ở đây các bạn có thể thấy ngay là cái ứng dụng web của chúng ta đang kết nối tới một cái service. Ở đây thì mình đang sử dụng cái tính dụng nhanh là FastWeb Service. Một câu hỏi đặt ra đây thì FastWeb Service là một cái ứng dụng nhanh. Rồi, nếu như giả sử mà chúng ta không muốn sử dụng FastWeb Service mà chúng ta muốn tự build, tự phát triển lên, thử dùng tool thì có được hay không? Thì câu trả lời hoàn toàn được. Ở đây mình thử tắt cái ứng dụng của mình nhé. Thì chúng ta exit. Các bạn thấy ngay là khi mà mình thoát exit đi á, thì chúng ta mở cái giao diện web chúng ta lên này, là thấy nó báo trạng thái là bị mất kết nối, unstand hết. Trang này tương tự cũng vậy, giá trị lúc này là bằng null hết, không có giá trị. Rồi, bây giờ thì không sử dụng FastWeb Service nữa mà mình sẽ tiến hành tự build một cái ứng dụng app luôn. Thì để có thể sử dụng kết nối, tạo ra service kết nối dữ liệu, cung cấp dữ liệu cho FastWeb thì chúng ta sẽ sử dụng một tool. Cái này cũng được tích hợp cài sẵn trong gói cài ATECADA 3.0 của chúng ta. Một cái tool có tên là iWeb Service. Đây, iWeb Service phiên bản 2.0. Rồi, giờ mình sẽ tạo ra một cái ứng dụng mà tự build hoàn toàn mà không sử dụng FastWeb nhé. Các bạn cũng sẽ tạo ra Visual. Chúng ta sẽ mở dụng Visual lên. Bởi vì ở đây chúng ta đang thiết kế WinForm mà, nên chúng Visual. Còn bây giờ với FastWeb này chúng ta không cần phải dùng mở Visual nữa. Chúng ta có thể sử dụng FastWeb Designer để thiết kế web. Còn Win thì vẫn phải sử dụng FastWeb này. Đối với Win thì vẫn phải sử dụng Visual Studio để thiết kế. Ở đây mình sẽ tạo ra một cái WinForm ATECADA WinForm app mới. Được chưa? Rồi, next. Chúng ta sẽ chọn ra một cái là FastWeb Service. Ở đây thì mình tạo nhanh. Mục đích chính là để các bạn biết cách là làm sao mà để tạo ra được cái dữ liệu kết nối, cung cấp dữ liệu cho FastWeb Service. Nên thành ra đây mình sẽ chỉ cần kéo thả là FastWeb Service thôi. Còn các tool khác thì mình sẽ bỏ qua. Còn khi làm một cái dự án WinForm ATECADA là WinForm hoàn chỉnh thì bên cạnh cái tool iWeb Service thì chúng ta còn phải thao tác rất là nhiều cái, add thêm nhiều tool khác nữa. Ở đây mình sẽ thao tác từ các bạn đợi xíu để mình tạo lại cái form. Đấy, để mình chạy loát lại. Rồi, chúng ta sẽ tạo ra một cái WinForm FastWeb Service mới hoàn toàn. Build từ đầu luôn.
Ở đây thì mình có add sẵn vào một số cái tool trước trong quá trình test sử dụng rồi. Đây thì mình sẽ delete hết đi, build từ đầu luôn ha, coi như là chúng ta đang mới sử dụng phần mềm ATECADA, đóng vai trò là một khách hàng. Rồi mình sẽ tạo ra một cái tab mới. Đây là cái quy trình mà để các bạn có thể add các tool vào nhé các bạn. Choose item. Đó, chúng ta sẽ add những cái cần thiết thôi. Thì đầu tiên mình sẽ add iDriver để kết nối dữ liệu tới ATDriver server. Sau đó add cái tool là iWeb Service để tạo ra một cái service kết nối dữ liệu tới FastWeb. Đây, chúng ta add hai cái, đầu tiên là iDriver, thứ hai là FastWeb Service, iWeb Service. Ok. Rồi, ở đây chỗ reference này thì add thêm tool notation vào. Rồi, kéo iDriver ra. Kéo iDriver ra, FastWeb Service luôn. Rồi, driver localhost 8010. Tức là dự án ban đầu giờ chúng ta đang chạy ở cái địa chỉ port là 8010, server là localhost, địa chỉ localhost luôn. Rồi build. Đó, tức là để có thể tạo ra một service thì cho cung cấp dữ liệu cho FastWeb thì chúng ta sẽ add cái tool như vậy. Còn tình tự những bước còn lại trong quá trình build dự án ATECADA WinForm thì các bạn làm giống như trước giờ mà chúng ta đã làm. Chỉ là bây giờ để có thể tạo ra kết nối lên FastWeb thì chúng ta add thêm một cái tool mới vào. Rồi, mình sẽ mở trong này ha. Mở, chúng ta sẽ mở chạy như dự án thực luôn. Bin, debug. Rồi, FastWeb Service chạy lên. Các bạn thấy dữ liệu được cập nhật ngay không ạ? Đây. Đó. Mình thử tắt đi nhé. Tắt đi. Tắt cái dự án WinForm của chúng ta. Lúc này thì FastWeb khi bị tắt WinForm thì sẽ mất kết nối, không có data. Rồi, chạy lại. Có ngay. Đến đây các bạn có thấy ngay là một cái cơ chế tự động kết nối. Khi bị mất kết nối giữa FastWeb và WinForm thì nó sẽ tự động request để tự động kết nối lại mà không bị bung lỗi gì hết. Rồi mình thử tắt thêm lần nữa nhé. Chuyển đổi giữa các trang. Rồi, đã bị mất kết nối rồi. Rồi, mình thử chạy lại nhé. FastWeb Service. Bảo lại trang layout. Rồi, có dữ liệu lại. Rồi. Vậy là trong video ngày hôm nay thì mình đã hoàn thành xong cái việc hướng dẫn các bạn về tính năng FastWeb mới, một tính năng mới trong ATECADA phiên bản 3.0. Thì từ đầu buổi video đến giờ thì chúng ta đã đi qua các bước là từ cài đặt, chạy ví dụ, sample tham khảo cho tới tự tay thực hiện tạo ra một dự án FastWeb mới của chúng ta. Phần nội dung chính nhất của chúng ta cũng sẽ là cách sử dụng thiết kế web dựa trên phần mềm FastWeb Designer. Thì trong video đó thì mình cũng đã trình bày rất chi tiết rồi về các cấu trúc, các thiết kế các đối tượng chia làm 5 cấp là app, view, round, column và component. Rồi cách sử dụng của từng đối tượng, từng component như nào thì mình cũng đã trình bày rất là chi tiết. Trong phần cuối video thì cũng đã trình bày các bạn về thay vì sử dụng FastWeb Service một cách tạo nhanh thì chúng ta sẽ tự build ra một cái service cung cấp dữ liệu cho FastWeb bằng cách sử dụng tool là iWeb Service.
thì các bạn chỉ cần add vào như một cái tool bình thường, như chúng ta sử dụng iTool hay là iSymbol Tool, iLin gì đó. Nếu bạn kéo thả ra cấu hình thì lúc này dự án chúng ta đã chạy một cách hoàn chỉnh. Đây, chúng ta vào thử bằng cái trang operator là chỉ có vào được cái trang layout thôi, hai trang kia thì phải vào trang bằng cái tài khoản là admin. Chỉ khi nào vào bằng tài khoản admin thì chúng ta mới có đủ phân quyền. Một trong những điểm mạnh của FastWeb đó chính là tính năng responsive, tức là nó có thể linh hoạt trên nhiều cái màn hình kích thước khác nhau, tự động scale. Khi gặp màn hình nhỏ, tức là khi trên điện thoại nó sẽ tự động scale nhỏ lại. Các bạn thấy ạ, tự động scale lại. Còn khi màn hình to, khi kích thước màn hình máy tính thì sẽ tự động render trải đều ra. Đây chính năng responsive ở trên FastWeb. Thì phần video hướng dẫn sử dụng FastWeb của mình thì đến đây sẽ phải được kết thúc. Thì rất mong nhận được sự hưởng ứng và sử dụng góp ý của các bạn trong quá trình sử dụng phần mềm. Có bất cứ thắc mắc câu hỏi nào thì các bạn có thể đóng góp gửi về cho theo địa chỉ số điện thoại, hoặc là truy cập trên các trang fanpage hoặc là trang group. Rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và tạm biệt, và hẹn gặp lại các bạn trong các số video hướng dẫn thuộc series chuyên đề đào tạo AT Ekada sắp tới.